Nhưng dân tộc chúng ta là dân tộc coi trọng đạo đức, coi trọng chữ hiếu. Hiếu thảo với cha mẹ, kính già yêu trẻ là truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta. Bà Lưu dù sao cũng là mẹ ruột của cô, điều này không thể thay đổi. Hơn nữa, cô là một nữ doanh nhân nổi tiếng, có tầm ảnh hưởng lớn trong xã hội. Vậy thì tại sao cô không buông bỏ những thành kiến cá nhân, dùng hành động của mình để làm tấm gương tốt cho cả xã hội? Tha thứ cho sai lầm của mẹ cô, chẳng phải cũng là một cách để cô tự giải thoát cho mình hay sao? Hơn nữa, số tiền đó đối với cô chẳng đáng là bao. Tại sao phải làm ầm lên, để chuyện xấu trong nhà lan truyền ra ngoài? Người xưa đã nói, chuyện xấu trong nhà không nên đem đi kể với người ngoài. Người phụ nữ béo vừa nói vừa tỏ vẻ công bằng, đạo lý, nhưng thực chất lại cố tình đẩy toàn bộ trách nhiệm về phía Tô Minh Ngọc. Người nhà họ Lưu lập tức vỗ tay ầm ầm, khen ngợi bà ta. Đồng thời, họ nhìn về phía Tô Minh Ngọc với ánh mắt đắc ý, như muốn thách thức, xem cô đối đáp thế nào. Tô Minh Ngọc chỉ khẽ cười, nhưng nụ cười ấy lại đầy lạnh lùng và sắc sảo. Nếu như nói theo cách của bà, thì tôi càng không thể cho họ tiền. Câu trả lời của cô khiến cả khán phòng sững sờ. Người phụ nữ béo cau mày, hỏi lại. Tại sao lại không? Tô Minh Ngọc nhìn thẳng vào bà ta, khóe môi nhếch lên chế nhạo. Bởi vì tôi là người có tầm ảnh hưởng, nên hành động của tôi sẽ trở thành tấm gương cho nhiều người khác. Một khi tôi chấp nhận họ và đưa tiền cho họ, bà biết điều gì sẽ xảy ra trong xã hội không? Người phụ nữ béo lúng túng, sẽ xảy ra chuyện gì? Ánh mắt Tô Minh Ngọc sắc lạnh, giọng nói đầy quyền uy. Khi đó, tất cả những bậc cha mẹ trên đời sẽ nghĩ rằng họ có thể sinh con mà không cần nuôi dưỡng. Họ sẽ mặc kệ con mình lớn lên ra sao, mặc kệ chúng sống chết thế nào, chỉ cần chờ đến khi đứa trẻ thành công thì quay lại nhận con để đòi hỏi. Và điều này sẽ được hợp thức hóa bằng cái gọi là đạo đức hay lòng hiếu thảo. Lời nói của Tô Minh Ngọc như một cú đánh mạnh vào sự giả tạo của những người luôn lấy đạo đức ra để trói buộc người khác. Cô nhấn mạnh, tôi không muốn hành động của mình trở thành lý do để những bậc cha mẹ vô trách nhiệm biện minh cho sự thờ ơ của họ với con cái. Câu trả lời dứt khoát và sắc bén của cô khiến cả khán phòng rơi vào im lặng. Người nhà họ Lưu tái mặt, còn người phụ nữ béo không nói thêm được lời nào. Chờ đến khi đứa trẻ này trưởng thành, xem thử nó có thành công, giàu có hay không. Nếu không, coi như không biết đến sự tồn tại của nó. Còn nếu nó thành đạt, thì đến nhận họ hàng, thậm chí yêu cầu nó chu cấp cho mình. Bà nghĩ xem, xã hội như vậy có phù hợp với các giá trị đạo đức và văn hóa truyền thống không? Tô Minh Ngọc không phải kiểu người yếu đuối, dễ bị bắt nạt. Là một doanh nhân nổi tiếng trong và ngoài nước, được mệnh danh là nữ vương thương nghiệp, cô luôn giữ được phong thái đĩnh đạc và những quyết sách sắt đá. Chính cô đã chèo lái cả tập đoàn Thịnh Thế từ trên xuống dưới một cách bài bản, không chút sơ hở. Đối ngoại, trong các cuộc đàm phán với những tập đoàn lớn, cô chưa bao giờ để mình rơi vào thế yếu. Nói lý lẽ với Tô Minh Ngọc, chẳng khác nào tự chuốc lấy thất bại, như thắp đèn trong nhà vệ sinh, chỉ để tìm đường chết. Người phụ nữ béo đứng bên cạnh, từ đầu vẫn đầy tự tin, tay cầm lá cờ luân lý đạo đức, nghĩ rằng bản thân có thể khiến Tô Minh Ngọc phải câm lặng, á khẩu. Nhưng khi nghe phản bác sắc bén từ Tô Minh Ngọc, bà ta lập tức sững người tại chỗ, không nói nên lời. Đúng vậy, bà ta nói Tô Minh Ngọc là hình mẫu tốt. Nhưng nếu ai cũng noi gương như vậy, để mặc con cái cho người khác nuôi rồi đợi chúng thành công mới nhận lại, thì xã hội này sẽ ra sao? Liệu về sau còn ai dám sinh con không? Nếu như tất cả các bậc cha mẹ đều làm như bà Lưu, thì chẳng phải xã hội này sẽ loạn lên sao? Ai còn dám nuôi dạy thế hệ tương lai nữa? Người phụ nữ béo vẫn không cam lòng, tiếp tục lớn tiếng. Nhưng gia đình họ Lưu hiện đang sống rất khổ sở. Hơn nữa, mẹ cô lại đang mang bệnh. Là một người phụ nữ thành công, chẳng lẽ cô không thể mở lòng từ bi giúp đỡ họ một chút sao? Cô giàu có như vậy mà. Tô Minh Ngọc mỉm cười, giọng vẫn nhẹ nhàng. Vậy chúng ta hãy quay lại câu hỏi ban đầu. Tôi không thể lấy danh nghĩa con cái để làm điều gì, vì điều đó chẳng khác nào cổ súy cho những hành vi không đúng đắn. Nếu là như vậy, giữa tôi và họ chẳng qua chỉ là người dưng. Cả nước này có biết bao gia đình gặp khó khăn, vậy những vấn đề ấy nên được giải quyết thông qua sự trợ giúp của xã hội, chứ không phải ai gặp khó cũng đến tìm Tô Minh Ngọc tôi. Lời phản biện sắc bén, lý lẽ rành mạch của Tô Minh Ngọc khiến khán giả trước màn hình không khỏi trầm trồ. Lúc này, họ không còn nhìn thấy hình ảnh một người phụ nữ bình thường, mà là một nữ vương đích thực. Một nữ vương mạnh mẽ, sắc sảo đến mức khiến người khác không thể tìm ra kẽ hở để phản bác. Ha ha, không hổ danh là nữ thần của tôi, đúng là quá đỉnh. Cô ấy bắn 2 mũi tên trúng 2 đích, cả từ góc độ con cái bị bỏ rơi lẫn từ góc độ đạo đức xã hội, đều không thể chê vào đâu được. Còn cái bà béo kia là ai thế nhỉ? Nói chuyện chẳng có chút logic nào mà cũng dám đứng ra đối đầu với Tô Minh Ngọc. Người phụ nữ béo lúng túng, ấp úng mãi không nói nên lời. Nghĩ ngợi hồi lâu, cuối cùng bà ta chỉ có thể thốt ra một câu. Vậy nếu thế này, tôi sẵn sàng chi trả toàn bộ chi phí chữa bệnh cho bà Lưu. Nhưng với điều kiện,
cô phải nhận bà ấy làm mẹ. Xem như chúng ta cùng góp sức xây dựng một xã hội hòa hợp hơn, cô thấy sao? Tô Minh Ngọc vẫn bình thản, giọng nhẹ nhàng như không. Nếu bà thật lòng muốn làm người tốt thì không nên đặt ra bất kỳ điều kiện nào. Nếu đặt điều kiện thì chẳng qua chỉ là hành động vụ lợi trá hình mà thôi. Cô, người phụ nữ béo bị chọc tức đến mức hai mắt trợn ngược, suýt nữa thì ngất xỉu tại chỗ. Sau phần đối đáp, sự khác biệt về đẳng cấp giữa hai bên hiện rõ mồn một trước mắt khán giả. Người nhà họ Lưu, từ cách hành xử cho đến lời lẽ, đều cho thấy sự thiếu văn hóa, ngang ngược vô lý. Họ chỉ biết dùng chiêu bài đạo đức để ép buộc người khác. Mở miệng ra là luân lý, đóng miệng lại là nghĩa vụ, nhưng chẳng ai trong số họ hiểu biết gì về pháp luật hay lý lẽ. Trong khi đó, Tô Minh Ngọc, một người thuộc tầng lớp thượng lưu, không chỉ có học thức mà còn có tố chất, khả năng giao tiếp sắc bén và lý lẽ thuyết phục đến mức không ai bắt bẻ được. Điều này khiến cảm tình của phần lớn khán giả dành cho Tô Minh Ngọc tăng lên nhanh chóng. Ngược lại, người nhà họ Lưu ngày càng bị chỉ trích gay gắt vì lòng tham không đáy và hành vi vô lý của mình. Đặc biệt, sau khi một nữ sinh viên đặt câu hỏi xoáy sâu vào vấn đề, người nhà họ Lưu thậm chí chẳng buồn che giấu. Họ thừa nhận mục đích tìm đến Tô Minh Ngọc thực chất chỉ vì tiền. Mà nếu đã là vì tiền, sao còn phải bày đặt diễn trò tình cảm? Dưới sân khấu, MC Giang Hàn mỉm cười nhìn về phía máy quay, nhẹ nhàng nói. Sau quá trình hòa giải, hai bên đã trình bày quan điểm của mình. Hiện tại không rõ ý kiến của mỗi bên có thay đổi gì không. Người nhà họ Lưu lập tức giành lấy cơ hội, nói ngay. Chúng tôi đâu có học nhiều, chỉ là những người dân quê bình thường. Làm sao bằng được các người ở thành phố, nói lý lẽ hay như vậy. Nhưng ở quê chúng tôi, thậm chí một đứa trẻ 3 tuổi cũng biết, làm con phải hiếu thảo với cha mẹ, nếu không sẽ bị thiên lôi đánh đấy. Người nhà họ Lưu ai nấy đều trưng vẻ mặt tức giận, phẫn uất nhìn Tô Minh Ngọc, như thể cô đã làm điều gì đó tày đình, trái với luân thường đạo lý. Đáng tiếc, từ đầu đến cuối, Tô Minh Ngọc vẫn ngồi yên lặng trên ghế, ánh mắt bình thản nhìn thẳng về phía trước, không hề liếc nhìn họ dù chỉ một lần. MC Giang Hàn gật đầu, rồi hướng về phía Tô Minh Ngọc. Vậy Tô tiểu thư, cô có thái độ thế nào đối với vấn đề này? Tô Minh Ngọc hơi nhếch khóe môi, ánh mắt sắc lạnh. Họ chỉ biết dùng chiêu trò đạo đức để trói buộc người khác, nhưng chẳng bao giờ tự nhìn nhận lại sai lầm của chính mình. Buôn bán trẻ em vốn đã là hành vi phạm pháp. Họ vì tiền mà bán cả con gái, giờ lại đến đây diễn vai kẻ đáng thương. Dù thế nào tôi cũng sẽ không chấp nhận họ. Giọng nói của cô cứng rắn, không hề để lại chút đường lùi. Người nhà họ Lưu lập tức như chạm phải tổ kiến lửa, bắt đầu là ó. Không có lương tâm. Cô không phải con người. Được rồi, chúng ta sẽ kiện cô ra tòa vì tội bất hiếu. Những lời gào thét của họ vang lên dồn dập, hiển nhiên họ nghĩ rằng Tô Minh Ngọc không có cách nào thoát khỏi họ. Thực ra, trước khi lên sóng, Mã Thắng Lộc, người đứng sau dẫn dắt nhà họ Lưu đã bàn bạc kỹ lưỡng với họ. Hắn ta nói thẳng, chưa chắc Tô Minh Ngọc sẽ dễ dàng thỏa hiệp, nhưng các người không cần lo. Chỉ cần sự việc này lên sóng, chúng ta sẽ có vô số cơ hội để tận dụng. Báo chí, phỏng vấn, phát trực tiếp, tất cả đều có thể biến thành công cụ kiếm tiền. Ai bảo Tô Minh Ngọc là người nổi tiếng, các người là người thân máu mủ, làm sao cô ta thoát khỏi các người được. Nhà họ Lưu vốn đã không còn gì để mất, hoàn toàn đồng ý với kế hoạch này. Trong mắt họ, chỉ cần tiếp tục làm ầm ĩ, Tô Minh Ngọc sớm muộn gì cũng phải nhượng bộ. Phía sau sân khấu, Trương Dịch đang ung dung bóc một quả quýt, vừa ăn vừa theo dõi màn phát sóng trực tiếp qua màn hình. Nhìn thấy bộ dạng thô lỗ, ngang ngược của nhà họ Lưu, hắn không nhịn được mà bật cười khẽ. Cảnh này khiến hắn nhớ lại những năm tháng tuổi thơ ở quê nhà, nơi những kẻ vô lại như họ không phải hiếm gặp. Nhưng trong mắt hắn, đám người này vẫn còn quá ngu xuẩn. Họ không hề biết rằng, lý do duy nhất họ có thể xuất hiện trên sân khấu ngày hôm nay là vì Tô Minh Ngọc đã quá nhân từ, không muốn làm mọi chuyện quá căng thẳng. Nếu không, với quyền lực của Trương Dịch, hắn có hàng trăm cách để họ bốc hơi khỏi thế gian mà chẳng ai hay biết. Dù vậy, ngay cả lúc này, hắn cũng có rất nhiều cách để xử lý đám người này mà không cần phải ra tay trực tiếp. Trên sân khấu, hai MC trao đổi ánh mắt với nhau rồi khẽ gật đầu, đã đến lúc tung ra quân bài cuối cùng. MC Nam bỗng lấy ra một xấp tài liệu từ túi áo, giơ lên trước ống kính và nói với khán giả, trước khi chương trình bắt đầu, chúng tôi nhận được một tài liệu từ phía Tổng Giám đốc Tập đoàn Thịnh Thế. Ngay bây giờ, tôi sẽ công bố nội dung của tài liệu này cho tất cả mọi người. Nghe đến đây, không khí khán phòng lập tức trở nên sôi động. Người nhà họ Lưu cũng không giấu được sự phấn khích. Có khi nào là họ quyết định trả tiền cho chúng ta không nhỉ? Nếu đúng thế thì tuyệt quá. Ai nấy đều đổ dồn ánh mắt về phía MC, đầy mong chờ. Tô Minh Ngọc khẽ nhướng mày, ánh mắt vẫn lạnh lùng nhưng cũng liếc về phía tập tài liệu. Giang Hàn mở tài liệu ra và bắt đầu đọc lớn. Đây là một văn bản chính thức được ký bởi Tổng Giám đốc Tập đoàn Thịnh Thế,
tuyên bố rằng do những ảnh hưởng tiêu cực từ vụ việc của Tô Minh Ngọc đối với danh tiếng của tập đoàn, ban lãnh đạo quyết định tạm thời đình chỉ chức vụ tổng giám đốc của cô Tô Minh Ngọc để tiến hành điều tra thêm. Không loại trừ khả năng sẽ bãi nhiệm hoặc sa thải cô ấy nếu phát hiện thêm sai phạm. Bên cạnh đó, theo thỏa thuận cá nhân được ký giữa cô Tô Minh Ngọc và tập đoàn, do cô ấy đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh của công ty, cô Tô Minh Ngọc sẽ phải bồi thường khoản tiền trị giá 350 triệu đồng. Giang Hàn đọc xong, lập tức đưa văn kiện ra trước camera để khán giả theo dõi. Trên đó rõ ràng có chữ ký của Trương Dịch, tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, và chữ ký của Tô Minh Ngọc trong thỏa thuận cam kết. Khán phòng lập tức bùng nổ. Sao có thể chứ? Tô Minh Ngọc là người góp công lớn nhất cho tập đoàn Thịnh Thế, mà họ lại đối xử với cô ấy thế này sao? Chỉ là một chuyện gia đình, cần gì phải làm quá lên như vậy? Không chừng đây là chiêu trò của Trương Dịch để gạt bỏ Tô Minh Ngọc, nhằm nắm quyền tuyệt đối trong tập đoàn, rõ ràng là kiểu mượn gió bẻ măng. Tô Minh Ngọc vẫn ngồi yên, ánh mắt không chút dao động. Cô nhìn tập tài liệu rồi bất chợt bật cười lạnh. Đám người nhà họ Lưu thì gần như nhảy cẫng lên vì vui mừng. Trong mắt họ, đây chính là cú hạ gục chí mạng mà họ mong chờ. Nhưng đúng lúc đó, giọng nói trầm tĩnh của Tô Minh Ngọc vang lên, cắt ngang tất cả sự ồn ào. Nếu các người muốn dùng cách này để ép tôi thỏa hiệp, thì tôi phải nói rằng, các người đã đánh giá sai người rồi. Cô đứng lên, ánh mắt kiên định nhìn thẳng vào camera, như muốn nói với cả thế giới, tôi, Tô Minh Ngọc, chưa từng làm gì sai trái. Tất cả những gì tôi có hôm nay đều nhờ vào nỗ lực của chính mình. Nếu công ty muốn loại bỏ tôi sẵn sàng chấp nhận. Nhưng hãy nhớ rằng, không một ai, không một thế lực nào có thể bắt tôi quỳ gối trước sự đe dọa hay bôi nhọ danh dự. Trương Dịch ngồi ở phía sau sân khấu, môi khẽ nhếch lên. Hắn bóc thêm một múi quýt, chậm rãi bỏ vào miệng, ánh mắt ánh lên vẻ thích thú. Cô ấy quả nhiên không làm mình thất vọng. Hít, đúng là đấu đá trong công ty thật đáng sợ. Giang Hàn tiếp tục nhấn mạnh. Theo điều tra của đội ngũ chương trình, chúng tôi có thể đảm bảo những tài liệu này hoàn toàn chân thực. Nói cách khác, hiện tại cô Tô Minh Ngọc không chỉ không còn là quản lý cấp cao của tập đoàn Thịnh Thế, mà còn đang gánh khoản nợ lên đến 350 triệu, có đúng không? Tô Minh Ngọc gật đầu, vẻ mặt bình tĩnh. Đúng vậy, là như thế. Người nhà họ Lưu vừa nghe xong, lập tức hoảng loạn. Ai nấy đều rì rầm to nhỏ, không tin nổi vào tai mình. Sao lại thế được? Không phải đây là chiêu trò bày ra để lừa chúng ta sao? Nợ tận 350 triệu, quá hoang đường đi. Không ai trong gia đình nhà họ Lưu ngờ rằng tình huống lại chuyển biến như vậy. Chị dâu Thứ vội hỏi. Tô Minh Ngọc, chẳng phải cô có khối tài sản hàng chục tỷ sao? Chút tiền đó đối với cô chẳng phải chỉ như muối bỏ bể thôi sao? Nghe vậy, Tô Minh Ngọc liền bật cười chế nhạo, ánh mắt đầy vẻ mỉa mai, cô nghĩ tập đoàn Thịnh Thế là cái xưởng in tiền chắc. Đúng, tôi là quản lý cấp cao, nhưng dù gì cũng chỉ là đi làm thuê cho người ta. Mỗi năm tiền lương của tôi chỉ có 30 triệu, khoản nợ này đủ để tôi làm việc suốt 12 năm mà không ăn không uống. Nói thẳng ra, hiện tại tôi không chỉ không có tiền, mà còn đang gánh một đống nợ. Vậy, các người bây giờ vẫn muốn nhận tôi về không? Giang Hàn không bỏ qua cơ hội, liền quay sang hỏi người nhà họ Lưu. Nếu trong tình huống như thế này, gia đình vẫn muốn nhận cô Tô Minh Ngọc, vậy với khoản nợ lớn này, các vị thân là người nhà có tính đến việc giúp đỡ cô ấy giải quyết một phần nào đó không? Nghe xong câu hỏi, người nhà họ Lưu lập tức nhảy dựng lên, mặt đỏ bừng vì nóng giận. Anh cả đứng phát dậy, lớn tiếng. Dựa vào cái gì mà bắt chúng tôi chịu trách nhiệm? Khoản nợ đó liên quan gì đến chúng tôi chứ? Anh ba vẫn đang ôm khư khư cái bình giữ nhiệt, vừa khuấy nước vừa bực dọc nói, tôi còn đang để dành tiền cưới vợ đây. Chưa kiếm được đồng nào, giờ lại gặp phiền phức như thế này thì biết làm sao. Không khí tại hiện trường bỗng chốc náo loạn như một nồi lẩu bị đun sôi. Trước màn hình tivi, khán giả cười nghiêng ngả. Ha ha ha, đúng là cả nhà này đã lộ nguyên hình, thật không biết xấu hổ. Rõ ràng bọn họ chỉ vì tiền mà chạy đến, đúng là hết nói nổi. Đúng là ngốc, mưu kế đơn giản như vậy mà cũng không nhìn ra, rõ ràng đây là cái bẫy của Trương Dịch và Tô Minh Ngọc mà. Nếu không phải tại lòng tham không đáy của họ, thì sao lại rơi vào cái bẫy dễ đoán như thế chứ? Thật ra, những người tinh ý đã nhìn ra đây chỉ là một màn kịch. Cái gọi là khoản nợ 350 triệu chẳng qua chỉ là một cái bẫy. Nhưng đây là một cái bẫy cực kỳ tàn nhẫn, bởi vì để khiến nhà họ Lưu tin là thật, Tô Minh Ngọc thậm chí đã ký tên vào các giấy tờ liên quan. Điều này cũng chứng minh một điều, Tô Minh Ngọc hoàn toàn tin tưởng Trương Dịch. Nếu không, chỉ cần dựa vào những tài liệu này, Trương Dịch hoàn toàn có thể kiện cô để đòi 350 triệu, chuyện này không hề đùa được. Những người trước đó còn ủng hộ nhà họ Lưu, giờ đây không ai mở miệng nổi nữa. Một số người vì tức giận mà quay sang mắng chửi nhà họ Lưu, không chút nương tay. Ngay cả người phụ nữ béo vẫn luôn cố gắng bảo vệ họ, giờ cũng không chịu nổi mà chỉ thẳng lên sân khấu, quát lớn, các người nói gì thế?
Đó không phải con gái của nhà các người sao? Bà Lưu bình thản đáp, vẻ mặt hoàn toàn thản nhiên. Nhà chúng tôi điều kiện kinh tế như thế, cơ bản là không thể giúp được nó. Nếu đã vậy, chi bằng cắt đứt quan hệ cho rồi, đỡ phiền phức lẫn nhau. Dù sao nó cũng luôn giữ thái độ như thế, không muốn nhận chúng tôi mà, vậy chúng tôi còn bám lấy làm gì? Dưới sân khấu, Mã Thắng Lộc tức đến mức vò đầu bứt tai, lẩm bẩm. Đồ ngu, đúng là cả nhà toàn những kẻ ngu xuẩn. Hắn ta thừa hiểu đây chỉ là một cái bẫy. Nếu hắn ta lên sân khấu, chắc chắn sẽ không để nhà họ Lưu nói ra những lời như thế. Nhưng tiếc thay, những người này không chỉ tham lam, ích kỷ mà còn ngu ngốc. Nghe thấy Tô Minh Ngọc không có tiền mà còn mắc nợ, họ lập tức quay lưng phản bội. Lúc này, màn kịch người mẹ tội nghiệp tìm con mà nhà họ Lưu cố gắng dựng lên hoàn toàn sụp đổ, không thể tiếp tục diễn được nữa. Tô Minh Ngọc khẽ nhếch khóe môi, ánh mắt thoáng qua một tia chế nhạo, tôi đã biết các người vốn là loại người này mà. Sau khi biết Tô Minh Ngọc giờ đã hết tiền, người nhà họ Lưu cũng chẳng còn chút khách sáo nào với cô nữa. Chị dâu cả chống nạnh, chỉ vào Tô Minh Ngọc. Tô Minh Ngọc, cô nói thế thì không đúng, chúng tôi làm thế này cũng là vì muốn tốt cho cô thôi. Bà Lưu ôm đầu, bắt đầu rên rỉ. Ôi trời ơi, tôi đau đầu quá, hôm nay tôi thấy không khỏe. Thôi, chúng ta về thôi, tôi cần uống thuốc. Người nhà họ Lưu không nói thêm một lời nào nữa. Họ nhanh chóng dìu bà Lưu đứng dậy, rồi kéo nhau rời khỏi hội trường. Hành động như vậy, ai nhìn cũng chỉ biết câm nín mà không nói nên lời. Thật sự đã diễn giải hai chữ vô sỉ đến mức tận cùng. Người dẫn chương trình đứng trên sân khấu cũng không hề can thiệp, chỉ đứng đó nhìn với vẻ thích thú như đang xem một vở hài kịch thú vị. Đợi đến khi họ rời khỏi sân khấu, Giang Hàn thở phào một hơi, nhìn vào bản hợp đồng trong tay rồi nói, có lẽ nhiều người nghĩ rằng đây chỉ là một đạo cụ để diễn. Nhưng thực tế, chúng tôi, những người đại diện pháp luật, không bao giờ nói dối khán giả. Bản hợp đồng này là thật, và tuyên bố của Tổng Giám đốc Tập đoàn Thịnh Thế cũng là thật. Tuy nhiên, Trương Dịch tiên sinh có dặn tôi một điều. Một khi người nhà họ Lưu biết cô Tô Minh Ngọc đang mắc nợ mà từ chối nhận lại cô ấy, thì tôi có thể biến bản hợp đồng này thành giấy vụn ngay tại đây. Nói xong, hắn ta làm điều đó ngay trước mặt mọi người, xé nát bản hợp đồng trong tay. Cảnh tượng này khiến không ít người nhìn mà giật thót, mí mắt cũng giật liên hồi. Vì đây là hợp đồng trị giá 350 triệu thật sự. Tô Minh Ngọc có gan ký, Trương Dịch cũng không ngần ngại xé tan nó như không. Điều này cho thấy địa vị của Tô Minh Ngọc trong Tập đoàn Thịnh Thế không hề bị ảnh hưởng bởi chuyện này, mà ngược lại còn được củng cố. Đồng thời, lòng tin của cô dành cho Tập đoàn Thịnh Thế và Trương Dịch cũng không hề bị lung lay. Người nhà họ Lưu sau khi rời khỏi sân khấu, chỉ biết đứng trơ mắt nhìn cảnh tượng đó, mặt mũi ai nấy đều đờ đẫn. Họ có ý gì vậy? Có phải họ đang cấu kết để lừa chúng ta không? Không được, chúng ta phải lên sân khấu nói rõ ràng chuyện này. Bà Lưu lập tức tính toán quay lại sân khấu để đổi ý. Nhưng Lưu Tử Hào đã dẫn người chặn đứng họ. Các người đã xuống rồi thì đừng quay lại nữa. Làm rối loạn trật tự hiện trường là không hay đâu. Một vệ sĩ to lớn, vai rộng lưng hùm đứng chắn trước họ. Dù thế nào, người nhà họ Lưu cũng không thể tiến qua được. Các người thật quá đáng. Tôi là một bà lão, nếu có chuyện gì không hay xảy ra, các người có chịu trách nhiệm nổi không? Bà Lưu bắt đầu giở thói ngang ngược, cố tình tiến lên phía trước. Lưu Tử Hào chỉ cười lạnh, thẳng tay đẩy bà ta ngã xuống đất. Hắn ta tháo kính râm, để lộ đôi mắt đầy sát khí. Hồi còn trong quân đội, được đào tạo trong đội đặc nhiệm, hắn ta đã từng dẫn đầu thực hiện không ít nhiệm vụ nguy hiểm. Cả người toát ra sát khí không phải chỉ để dọa xuông, mà là thực sự được mài giũa từ kinh nghiệm thực chiến. Chỉ một ánh mắt đó thôi đã khiến người nhà họ Lưu lạnh sống lưng, da đầu tê dại. Các người tưởng đây là quê nhà của các người, muốn làm gì thì làm à? Tưởng muốn chết như thế nào thì cứ thế mà chết à? Nói thẳng luôn cho các người biết, tôi nể tình các người còn có chút quan hệ với Tổng Giám đốc Tô nên mới không ra tay. Nếu không, cả nhà các người ngày mai đừng mong thấy được mặt trời ở thiên hải. Người nhà họ Lưu sợ thật, không phải giả. Ánh mắt của Lưu Tử Hào khiến họ cảm giác như hắn ta sẵn sàng rút con dao từ hông ra bất cứ lúc nào, sau đó biến họ thành những quả dưa hấu bị băm nhuyễn. Anh ba, người thần trí không được bình thường trong nhà, thậm chí bật khóc ngay tại chỗ, vừa khóc vừa làm nhảm, tát Nhật Lãng, tát Nhật Lãng. Im miệng lại ngay, Lưu Tử Hào gầm lên. Anh ba lập tức lấy tay bịt chặt miệng mình. Ở xa xa, nhân viên của đài truyền hình Giang Nam cũng đang quan sát tình hình, nhưng tất cả đều làm ngơ trước cảnh tượng này. Không phải vì họ sợ Lưu Tử Hào và nhóm của hắn ta, mà bởi vì họ đã tận mắt chứng kiến những gì xảy ra trên sân khấu. Họ hiểu rõ người nhà họ Lưu vô liêm sỉ đến mức nào. Với loại người như vậy, cần phải có người cứng rắn đến dạy cho họ một bài học đích đáng. Biến đi ngay, Lưu Tử Hào hét lớn. Người nhà họ Lưu hoảng hốt bò dậy, cuống cuồng bỏ chạy. Trên đường quay về,
Mã Thắng Lộc tức giận trừng mắt nhìn họ. Mã tiên sinh, đi nhanh thôi, đám người của họ sắp đánh chết chúng ta rồi. Anh cả run rẩy kéo tay hắn ta. Mã Thắng Lộc thở phì phì nói, đồ ngu, họ chỉ đang dọa các người thôi. Các người hôm nay làm sao mà ngu đến thế? Đây rõ ràng là cái bẫy của Tô Minh Ngọc và Trương Dịch để lừa các người, vậy mà các người lại nhảy thẳng vào. Nhưng, người dẫn chương trình cũng nói bản hợp đồng đó là thật. Chúng tôi không nghĩ họ lại làm như vậy. Anh cả vừa nói vừa mếu máo. Cho dù là thật, các người cũng không nên mở miệng nói lung tung. Loạn lên một hồi, đề tài bị kéo đi mà không ai hiểu đầu đuôi là gì. Người nhà họ Lưu đồng loạt lắc đầu, tỏ vẻ không biết sai ở đâu. Mã Thắng Lộc hoàn toàn cạn lời. Nhìn đám người này, hắn ta chỉ có thể thở dài, đúng là ngu thật. Vì người nhà họ Lưu bất ngờ bỏ dở chương trình, buổi phát sóng trực tiếp không thể tiếp tục được nữa. Hai MC buộc phải tuyên bố kết thúc sớm, để lại một không khí lúng túng xen lẫn ngỡ ngàng cho khán giả. Tuy nhiên, đối với người xem, tất cả đã rõ ràng, sự thật đã được phơi bày. Chỉ trong chốc lát, trên mạng xã hội tràn ngập những lời xin lỗi gửi đến Tô Minh Ngọc, cùng với hàng loạt bình luận chỉ trích nhà họ Lưu gay gắt. Trước đó tôi còn tin những lời nhà họ Lưu nói, nghĩ rằng nữ thần Minh Ngọc của chúng ta nhẫn tâm. Giờ đây tôi chỉ muốn tự tát vào mặt mình 2 cái. Đúng vậy, ai mà ngờ được người già bây giờ lại có thể hành xử như vậy. Vì tiền mà không từ thủ đoạn, thậm chí hại cả con gái ruột của mình. Ha ha, đây đâu phải chỉ là hại, mà là tính toán cả đời. Lúc nhỏ thì bán con kiếm tiền, lớn lên thấy con thành đạt thì quay lại bôi nhọ để đòi tiền phụng dưỡng. Đúng là không còn liêm sỉ. Không phải người già trở nên xấu, mà là kẻ xấu đã già thôi. Ở một góc khác, Mã Thắng Lộc đang bực tức trừng mắt nhìn người nhà họ Lưu. Kế hoạch hoàn hảo của hắn ta đã bị họ phá hỏng chỉ vì sự ngu xuẩn của chính họ. Các người đúng là làm hỏng chuyện lớn, một ván bài tốt như vậy mà các người lại đánh nát bét. Hắn ta nghiến răng, tiếc nuối vì cơ hội kiếm lời từ vụ việc này đã tan thành mây khói. Vấn đề gia đình vốn dĩ là một chủ đề dễ dàng câu kéo dư luận. Chỉ cần nhà họ Lưu chịu nhẫn nhịn, bám lấy chuyện này không buông, họ hoàn toàn có thể lợi dụng Tô Minh Ngọc cả đời. Mà với vai trò đứng sau, Mã Thắng Lộc cũng có thể kiếm bộn tiền từ các khoản hoa hồng và chiêu trò thương mại. Nhưng giờ thì sao? Nhà họ Lưu đã tự bộc lộ bản chất tham lam, vô liêm sỉ ngay trên sóng truyền hình. Chuyện này không chỉ khiến dư luận quay lưng mà còn khiến họ trở thành trò cười cho cả xã hội. Đến đâu cũng sẽ bị người ta chỉ trỏ. Giờ thì sống kiểu gì đây hả? Người nhà họ Lưu không hề cảm thấy hối lỗi trước sự giận dữ của Mã Thắng Lộc, ngược lại còn tỏ vẻ bất mãn. Cậu gào cái gì mà gào, chúng tôi đâu biết con bé đó lại danh ma như vậy. Nhưng rồi, anh hai nhà họ Lưu tặc lưỡi. Cũng chẳng sao, dù sao chúng ta ra ngoài một chuyến này cũng kiếm được không ít tiền. Quay về làng, sống qua ngày cũng đủ sung sướng rồi. Với họ, chuyến đi này thực sự là một món hời. Từ những cuộc phỏng vấn ban đầu, mỗi lần nhận lời họ đã kiếm được từ 5 đến 10 triệu đồng. Cả gia đình thay phiên xuất hiện, trong một tháng họ cũng đã thu về hơn cả 100 triệu. Ở quê họ, đây là một số tiền không nhỏ. Nhưng đến lúc bàn chuyện phân chia số tiền, gia đình lại lục đục ngay tại chỗ. Anh cả vừa mở lời. Tôi nói trước, tiền này nhà tôi ra sức không ít. Chia thế nào thì nhà tôi cũng phải được 3 phần. Chị dâu thứ lập tức gân cổ lên cãi. Nói như thế, chẳng lẽ nhà tôi không đóng góp gì? Tờ rơi tuyên truyền ai là người đi phát, chẳng phải tôi sao? Anh ba, người đang có ý định tìm một cô vợ mới, cũng chen vào. Tôi cũng phải có phần để kiếm vợ. Bao nhiêu năm nay tôi chưa cưới được, giờ là lúc bù đắp chứ. Dâu cả mỉa mai ngay. Cái dạng như cậu mà đòi lấy vợ, chăm bản thân còn khó, vợ nào chịu theo cậu. Bà Lưu tức giận, trừng mắt nhìn dâu cả rồi thẳng tay đánh cô ta. Tao cho phép mày nói xấu con tao à? Hôm nay tao phải dạy dỗ lại cái mồm mày. Dâu cả không chịu lép vế, hét lên. Không được đánh tôi, bà không nói lý à? Có giỏi thì chúng ta động tay động chân luôn xem ai sợ ai. Không khí hỗn loạn, cả gia đình nháo nhào vì chuyện tiền bạc. Cuối cùng, vì làm ồn ào quá mức, họ bị bảo vệ của đài truyền hình đuổi ra ngoài trong sự ê chề. Phía hậu trường, Tô Minh Ngọc vẫn giữ nguyên vẻ bình tĩnh như mọi khi. Cô đã quen với những tình huống tương tự, từng đối mặt với vô số lần ra trước công chúng, nên mọi chuyện hôm nay không khiến cô quá xúc động. Chỉ duy nhất khoảnh khắc bà Lưu quỳ xuống ôm chân cô, cố diễn vai người mẹ đáng thương, là khiến cô có chút bất ngờ. Còn lại, mọi thứ đều trong dự tính của cô. Trương Dịch bước vào, nhìn thấy Tô Minh Ngọc, hắn mỉm cười và không nói gì, chỉ tiến lại ôm chặt cô vào lòng. Trong vòng tay ấm áp của Trương Dịch, Tô Minh Ngọc, từ một người phụ nữ lạnh lùng như băng tuyết, dần dần tan chảy. Cô vòng tay ôm lấy hắn, giọng khẽ gọi, Trương Dịch. Trương Dịch vỗ nhẹ lên lưng cô, giọng trầm thấp nhưng chắc chắn. Mọi chuyện đã kết thúc, từ giờ trở đi, sẽ không còn ai làm phiền em nữa. Lưu gia đã bị lật tẩy, không ai còn tin vào những lời bôi nhọ của họ.
Chúng ta về nhà thôi, từ giờ hãy làm những gì em muốn, sống cuộc sống của riêng mình. Tô Minh Ngọc khẽ gật đầu, Hành động dịu dàng này của cô khiến những nhân viên trong đài truyền hình kinh ngạc đến sững sờ. Họ từng tiếp xúc với Tô Minh Ngọc nhiều lần, và trong mắt họ, cô luôn là một nữ vương lạnh lùng, mạnh mẽ, không bao giờ để lộ cảm xúc. Vậy mà hôm nay, trong vòng tay của Trương Dịch, cô lại mềm mại như một chú chim nhỏ nép mình vào người hắn, giọng nói dịu dàng và ánh mắt tràn đầy tin tưởng. Cảnh tượng này khiến không ít nhân viên trẻ tuổi, đặc biệt là những chàng trai vẫn thầm ngưỡng mộ Tô Minh Ngọc cảm thấy trái tim tan nát. Họ không thể tin rằng người phụ nữ hoàn hảo trong mắt họ lại chỉ dành sự dịu dàng đó cho một người đàn ông duy nhất. Đi thôi, chúng ta về nhà nghỉ ngơi vài ngày. Hoặc không, mình đi Maldives hay đảo Aegean nghỉ phép, em thấy sao? Nghe vậy, đôi mắt Tô Minh Ngọc sáng rực, vẻ mặt hào hứng. Được đấy, nhưng chỉ có hai chúng ta thôi nhé, anh không được mang người khác theo đâu. Cô nói, đôi môi đỏ mọng khẽ chu lên làm nũng, giọng điệu có chút trẻ con khiến người nghe phải mềm lòng. Trương Dịch cảm thấy toàn thân mình như sắp tan chảy. Được một nữ tổng tài mạnh mẽ như Tô Minh Ngọc làm nũng, đúng là một loại trải nghiệm chỉ có trong mơ. Được, tất cả đều nghe em. Trương Dịch chính là kiểu người mềm nắn rắn buông. Với tính cách mạnh mẽ của mình, hắn không sợ cứng rắn, nhưng với những giây phút dịu dàng thế này, hắn hoàn toàn không có sức chống đỡ. Hai người vui vẻ lái xe về nhà, nhưng mọi chuyện liệu đã kết thúc ở đây chưa? Dĩ nhiên là chưa. Dù Tô Minh Ngọc từng dặn Trương Dịch đừng dùng biện pháp mạnh tay với nhà họ Lưu, nhưng Trương Dịch biết rõ, với những kẻ mặt dày vô liêm sỉ như vậy, nếu không cho họ một bài học đau đớn, họ chắc chắn sẽ tiếp tục làm loạn. Vì vậy, từ trước, hắn đã âm thầm sắp xếp một kế hoạch hoàn chỉnh để đối phó với nhà họ Lưu và những kẻ bịa đặt trên mạng. Sau khi rời khỏi trường quay, nhà họ Lưu và Mã Thắng Lộc tranh cãi một trận kịch liệt. Cuối cùng, cả hai bên cắt đứt quan hệ, mạnh ai nấy đi. Thực ra, đến nước này, Mã Thắng Lộc còn chẳng mong gì hơn là phủi sạch mọi dây dưa với gia đình này. Dù sao thì số tiền cần kiếm, hắn ta đã bỏ túi từ trước. Ngược lại, nhà họ Lưu cũng chẳng xem trọng Mã Thắng Lộc nữa. Họ nghĩ hắn ta chỉ giỏi lợi dụng họ để nổi tiếng và kiếm trác, nên ngày nào cũng mắng chửi hắn ta không tiếc lời. Tuy nhiên, xét cho cùng, lần hợp tác này vẫn mang lại thành quả cho cả hai bên, nhà họ Lưu được một ít danh tiếng dù là tai tiếng. Còn Mã Thắng Lộc thì kiếm được tiền và thậm chí là một chút lưu lượng trên mạng. Trên đường về nhà, Mã Thắng Lộc ngẫm lại toàn bộ sự việc, cảm thấy bản thân đã làm không tệ. Thực lòng mà nói, hắn ta đã biết ngay từ đầu rằng lần này mình sẽ thất bại. Tô Minh Ngọc là ai chứ? Một nhân vật như vậy sao có thể dễ dàng bị những kẻ như nhà họ Lưu lừa đảo hay tống tiền? Hắn ta chỉ định lợi dụng nhà họ Lưu để làm bàn đạp cho mình, kiếm tiền rồi tranh thủ tăng thêm chút tiếng tăm. Có danh tiếng thì làm gì cũng dễ. Ở thời đại mà lưu lượng chính là tiền, hắn ta không quan tâm danh tiếng mình đến từ đâu. Miễn là có thể tạo sóng gió trên mạng, dù bị mắng cũng chẳng sao. Chẳng phải nhiều minh tinh trước đây từng cố tình tạo drama, nhờ bị chỉ trích mà bỗng chốc nổi tiếng trở lại hay sao? Anti-fan vẫn là fan, lưu lượng tiêu cực vẫn là lưu lượng. Nghĩ đến đây, Mã Thắng Lộc cảm thấy tương lai của mình thật tươi sáng. Về đến nhà, hắn ta nhanh chóng bật máy tính, dự định viết một bài đăng với tiêu đề gia đình vô liêm sỉ vứt bỏ con gái ruột, 20 năm sau tìm về chỉ vì tiền. Dĩ nhiên, bài viết này sẽ được viết dưới góc nhìn của một người bị hại như hắn ta, để công kích nhà họ Lưu và kiếm thêm một đợt lưu lượng mới. Chỉ cần hắn ta nói rằng mình bị nhà họ Lưu lừa gạt, bản thân không biết rõ mọi chuyện là có thể dễ dàng thoát tội. Nếu có ai mắng chửi, thì càng tốt, bởi càng nhiều người bàn tán, hắn ta càng nổi. Mã Thắng Lộc mặc quần đùi, dép lê, ngồi gõ bàn phím với vẻ mặt hí hửng. Nhưng vừa viết được nửa chừng, hắn ta chợt nghe thấy tiếng gõ cửa dồn dập từ bên ngoài. Mã Thắng Lộc đang thuê một căn hộ cũ trong khu chung cư, đến cả chuông cửa cũng không có. Với điều kiện kinh tế hiện tại của hắn ta, sống được ở nơi như vậy đã là tốt lắm rồi. Ai đấy? Hắn ta hỏi lớn. Chúng tôi đến kiểm tra đồng hồ nước, hình như đồng hồ nước nhà ông có vấn đề. Nghe vậy, Mã Thắng Lộc nhíu mày nghi ngờ. Hắn ta bước đến chỗ vòi nước trong bếp, vặn thử, quả nhiên không có nước chảy ra. Chết tiệt, thật là xui xẻo. Vừa lẩm bẩm, hắn ta vừa bực bội đi ra mở cửa. Tay vừa kéo cửa, miệng đã trách to, các người làm ăn kiểu gì thế hả? Có mỗi việc nhỏ như vậy cũng làm không xong. Trễ nước ăn của tôi thì làm sao bây giờ? Nhưng khi ngẩng đầu lên, hắn ta bỗng khựng lại. Trước mặt hắn ta không phải những công nhân sửa chữa, mà là mấy người đàn ông mặc vest chỉnh tề, đeo kính gọng vàng. Nhìn khí chất của họ, rõ ràng không phải người thường. Các anh là ai? Mã Thắng Lộc lắp bắp, cảm giác bất an trỗi dậy. Ngay lập tức, hắn ta nghĩ đến khả năng tệ nhất. Những người này chắc chắn là người của Trương Dịch hoặc Tô Minh Ngọc. Nhưng trước đây,
Dù nhà họ Lưu đã gây náo loạn nhiều lần, đối phương cũng chưa từng cho ai đến. Vậy lần này, họ đến đây để làm gì? Mã Thắng Lộc vốn nghĩ rằng họ lo sợ dư luận sẽ ảnh hưởng, nên chẳng dám làm gì quá đáng. Thế nhưng, sao bây giờ lại có người đến tận cửa để gây phiền phức? Mã Thắng Lộc vội lùi lại vài bước, với tay lấy cây chổi dựng ở góc tường, chỉ thẳng vào bọn họ, các người định làm gì? Ba người đàn ông đứng ngoài cửa nhìn nhau một cái, ánh mắt đầy vẻ giễu cợt. Mã Thắng Lộc, anh không cần phải căng thẳng thế. Chúng tôi lần này đến đây không có ác ý gì cả, chỉ thay mặt khách hàng gửi cho anh thư luật sư thôi. Mời anh 3 ngày nữa có mặt tại tòa án, chúng tôi đã chính thức khởi kiện anh. Nói xong, một trong ba người rõ ràng là luật sư, lấy từ chiếc cặp táp của mình ra một xấp phong thư dày cộm. Mã Thắng Lộc sững người, đứng ngẩn ra. Khởi kiện tôi phạm phải luật nào chứ? Dạo gần đây, dù có lên mạng nói nhiều chuyện gia đình của Tô Minh Ngọc, nhưng hắn ta tự nhủ bản thân chưa làm gì đến mức vi phạm pháp luật. Ánh mắt của vị luật sư đầy vẻ mỉa mai. Anh đã đăng tải những thông tin bịa đặt, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự của khách hàng chúng tôi. Vì vậy, họ quyết định khởi kiện anh, mong anh nhận lấy các thư luật sư này. Mã Thắng Lộc nuốt khan một ngụm nước bọt. Những năm qua, hắn ta sống nhờ vào mạng xã hội, chuyên bịa chuyện, tung tin đồn và thêu dệt những câu chuyện giật gân để kiếm tiền. Hắn ta cũng đã không ít lần bị đe dọa kiện tụng. Tuy nhiên, những vụ đó thường chỉ dừng ở mức độ nhỏ lẻ, cùng lắm là phải bồi thường vài đồng rồi mọi chuyện êm xuôi. Đa phần mọi người đều chẳng có thời gian hay tiền bạc để theo đuổi mấy vụ kiện như vậy. Vì thế, hắn ta mới dám ngang nhiên làm tới, không sợ gì cả. Nghe nói lần này có người vì bài đăng của hắn ta mà khởi kiện, Mã Thắng Lộc lại cười hả hê. Các vị chắc là luật sư của tập đoàn Thịnh Thế phải không? Có phải Trương Dịch hoặc Tô Minh Ngọc nhờ các người khởi kiện tôi không? Ha ha, không ngờ một nhân vật nhỏ bé như Mã Thắng Lộc tôi lại có thể khiến hai vị quản lý cấp cao của tập đoàn Thịnh Thế đích thân ra tay, thật là vinh dự. Mã Thắng Lộc lắc đầu, trên mặt hiện rõ vẻ tự mãn. Nếu thật sự Trương Dịch hay Tô Minh Ngọc kiện hắn ta thì hắn ta sẽ sung sướng đến phát điên. Dù có ra tòa, cùng lắm hắn ta cũng chỉ phải bồi thường vài chục triệu đồng. Nhưng cái hắn được lại là vô cùng lớn. Chuyện hắn ta bị tập đoàn Thịnh Thế khởi kiện chắc chắn sẽ lan rộng khắp nơi. Hắn ta có thể tận dụng cơ hội này để nổi tiếng, từ đó kiếm được càng nhiều tiền hơn nữa. Ha ha, chỉ nghĩ đến tương lai trở thành một nhân vật đình đám trên mạng, Mã Thắng Lộc đã cười không ngậm được miệng. Ba vị luật sư đứng đó liếc nhìn nhau, cố gắng lắm mới không bật cười thành tiếng. Xin lỗi, có vẻ như anh đã nhầm, khách hàng của chúng tôi không phải Trương Dịch hay Tô Minh Ngọc. Nhưng đúng là chúng tôi thuộc bộ phận pháp lý của tập đoàn Thịnh Thế. Anh có nghe nói đến thương hiệu Pizza Hut tại Thiên Hải không? Người luật sư cầm đầu đưa xấp thư dày cộp đến trước mặt hắn. Mời anh nhận lấy, nếu đến ngày ra tòa mà anh không có mặt, anh sẽ tự động bị xử thua kiện và phải chịu mọi trách nhiệm pháp lý. Không phải họ. Thật mất công. Mã Thắng Lộc tỏ ra thất vọng nhưng vẫn duỗi tay nhận lấy xấp thư. Đúng rồi, các vị làm thư luật sư mà cũng phức tạp đến mức này sao? Đây là bao nhiêu giấy tờ vậy? Hắn ta nhìn vào xấp thư dày, đầy vẻ nghi ngờ. À, không có gì phức tạp cả, chỉ là tôi đang đưa cho anh 50 thư luật sư khác nhau thôi. Nói cách khác, có tổng cộng 50 khách hàng đã ủy thác chúng tôi để khởi kiện anh. Luật sư mỉm cười giải thích. Hai mắt Mã Thắng Lộc trợn tròn, không thể tin nổi. Xấp thư trên tay bỗng nhiên nặng trĩu. 50 người, anh đang đùa tôi đúng không? Tôi làm gì mà đắc tội với nhiều người như vậy? Nói đến câu cuối, giọng của hắn ta nhỏ dần. Những năm qua, để tranh thủ sự chú ý trên mạng, hắn ta không hề giới hạn hành động của mình, làm đủ mọi chiêu trò bỉ ổi. Chẳng hạn như lần có một chàng trai trẻ thường xuyên qua giúp một bà lão neo đơn dọn dẹp và làm việc nhà vì thấy bà sống vất vả. Hắn ta đã lén chụp ảnh sinh hoạt của họ, sau đó bịa đặt rằng chàng trai đang có mối tình vượt tuổi tác với bà lão, còn nói chàng trai muốn chiếm đoạt tài sản của bà. Tin tức lan truyền nhanh chóng, khiến chàng trai và bà lão bị bêu diếu thậm tệ. Gia đình bà lão thậm chí quay trở về, nổi giận đánh đập chàng trai đến mức nhập viện. Còn bà lão thì tức tưởi đến mức suýt tự tử. Anh làm chuyện gì, trong lòng hẳn phải biết rõ. Nếu quên rồi, tôi đề nghị anh về nhà, từ từ mở từng lá thư luật sư này ra xem. Tôi tin chúng sẽ giúp anh nhớ lại quá khứ. Người luật sư vừa nói vừa nở nụ cười thản nhiên. Nhưng điều khiến Mã Thắng Lộc càng thêm tuyệt vọng vẫn còn ở phía sau. Khi vừa dứt lời, anh ta bước lùi lại, nhường chỗ cho hai luật sư khác tiến lên. Hai người này như đã có sự sắp đặt từ trước, mỗi người cầm một chồng thư dày cộp, ung dung đặt trước mặt Mã Thắng Lộc. Chuyện này là sao? Các người chắc chắn đang cố tình trả thù tôi. Chắc chắn là Trương Dịch và Tô Minh Ngọc đứng sau giở trò. Tôi sẽ lên mạng, phanh phui hết sự thật của các người. Mã Thắng Lộc rít lên đầy phẫn nộ. Nhưng ba luật sư chỉ nhìn hắn ta bằng ánh mắt đầy khinh thường, trên mặt vẫn giữ nụ cười.
Phỉ báng người khác thì phải chịu trách nhiệm pháp lý. Anh nên nghĩ cách đối phó với từng vụ kiện đi. Tôi tin rằng với 150 vụ kiện này, thời gian của anh sẽ không còn để làm gì khác nữa. Một người trong số họ nhếch môi, cười lạnh lùng, hẹn gặp lại. Nói xong, cả ba luật sư mang theo giấy tờ của mình, rời đi một cách nhẹ nhàng, không buồn tốn thêm lời với Mã Thắng Lộc. Với họ, thời gian là vàng bạc, từng lời nói đều đáng giá, vì thế họ chỉ dành nó trên tòa án, nơi mà từng phút được tính bằng con số khổng lồ. Đặc biệt là những luật sư thuộc tập đoàn Thịnh Thế, chuyên xử lý các vụ kiện quốc tế, mỗi lần ra tòa chi phí tối thiểu cũng phải hàng trăm nghìn đồng. Nhìn đống thư luật sư trước mặt, Mã Thắng Lộc cảm giác mồ hôi lạnh tuôn rơi từng giọt. Hắn ta bắt đầu cảm nhận được rằng bản thân đã quá ngây thơ khi nghĩ mọi thứ có thể đơn giản như vậy. Những phong thư trong tay rơi lả tả xuống sàn, hắn ta ngơ ngác nhìn mà không biết phải làm gì. 150 vụ kiện sao? Mã Thắng Lộc gần như không tin nổi, phải tốn bao nhiêu sức lực, thời gian mới xử lý hết đống này đây. Chẳng lẽ hắn ta không cần làm việc, không cần sống nữa sao? Chỉ có điều, Mã Thắng Lộc mơ hồ nhận ra một sự thật kinh hoàng, những người dám kiện hắn ta như vậy chắc chắn đã nắm trong tay đầy đủ bằng chứng, không phải là những lời đồn đại vô căn cứ. Hắn ta ngồi bệt xuống sàn nhà, điên cuồng xé mở từng phong thư để đọc. Từng vụ việc được liệt kê rõ ràng, tất cả đều là những chuyện hắn ta từng làm. Có lẽ ngay cả bản thân hắn ta cũng không ngờ, mình đã tung ra nhiều tin đồn thất thiệt đến vậy trên mạng. Và giờ đây, tất cả những người bị hắn ta phỉ báng đã quyết định đưa mọi chuyện ra ánh sáng. Tại sao lại như thế này? Chẳng phải bọn họ không có thời gian để lo mấy chuyện này sao? Sao tự dưng lại đi kiện tôi? Mã Thắng Lộc tuyệt vọng bật khóc. Đúng là những chuyện này phần lớn đều không lớn, chỉ là vài lời đồn vu khống hay mấy vụ đòi bồi thường vài trăm đống. Nhưng kiến nhiều cắn chết voi, với hơn 100 vụ kiện như vậy, cho dù không nghiêm trọng, cũng đủ để bào mòn tâm trí và thời gian của một người bình thường, chưa nói đến một kẻ như hắn ta. Những gì Mã Thắng Lộc đang chịu đựng, suy cho cùng đều là hậu quả mà chính hắn ta gây ra. Nếu trước đây, hắn ta không bịa đặt, không cố ý tung tin đồn nhảm để hại người khác, thì dù Trương Dịch có muốn kiện cũng chẳng thể tìm được cớ. Không được, tôi phải lên mạng, chỉ có mạng xã hội mới cứu được tôi. Mã Thắng Lộc bất chợt nghĩ đến vũ khí mạnh nhất của mình, chiếc bàn phím. Là một anh hùng bàn phím lâu năm, hắn ta tin rằng chỉ cần đưa câu chuyện lên mạng, thu hút sự chú ý của cư dân mạng, hắn ta sẽ đảo ngược tình thế. Mã Thắng Lộc muốn tố cáo Trương Dịch và Tô Minh Ngọc. Hắn ta định biến tập đoàn Thịnh Thế thành mục tiêu công kích của dư luận, buộc họ phải rút lại các vụ kiện. Nhưng khi vừa mở máy tính, chuẩn bị đăng nhập vào các tài khoản mạng xã hội của mình, một sự thật tàn khốc lại ập đến. Tất cả tài khoản của hắn ta, những tài khoản có hàng triệu người theo dõi đã bị khóa hết. Không, sao có thể như thế được, đây là công sức cả đời của tôi mà. Mã Thắng Lộc ôm chặt chiếc máy tính, bật khóc thảm thiết. Các người thật nhẫn tâm, các người muốn giết chết tôi sao? Hắn ta gào lên trong tuyệt vọng, toàn thân run rẩy, dường như sắp sụp đổ. Nhưng hắn ta quên mất rằng, những người từng bị hắn ta bịa đặt, vu khống trước đây cũng từng tuyệt vọng giống như vậy. Khi đó, hắn ta chưa bao giờ nghĩ đến việc để lại cho họ một con đường sống. Ở một nơi khác, nhà họ Lưu tại thành phố Thiên Hải đang phải đối mặt với cơn phẫn nộ của mọi người xung quanh. Tuy vậy, trong lòng họ lại cảm thấy mãn nguyện. Dù sao lần này, họ cũng kiếm được một khoản kha khá, lại được ăn ngon, ở khách sạn tốt mỗi ngày. Chỉ có Lưu Nhị Nha là không vui vẻ chút nào. Ban đầu, cô bé tính rằng sau khi đến thành phố Thiên Hải sẽ không quay lại quê nhà, quyết tâm bám lấy Tô Minh Ngọc để bước chân vào giới thượng lưu. Nhưng không ngờ mọi chuyện lại đi ngược với tính toán. Cô bé vẫn phải trở về ngôi làng nhỏ bé ấy. Điều này khiến cô bé không thể chấp nhận được. Dù vậy, ba mẹ cô bé lại rất hài lòng. Dọc đường đi, họ liên tục an ủi và khuyên nhủ cô bé. Đừng buồn, đợi về quê, chúng ta mua quần áo mới, rồi lên huyện mua một căn nhà lớn để ở. Sau này, chờ con lớn lên, chúng ta sẽ lại quay về Thiên Hải thành phố, sống cuộc sống sung túc. Lưu Nhị Nha cau mày, hừ lạnh đáp. Kể cả như vậy thì sao chứ? Bây giờ nhìn thấy cuộc sống ở Thiên Hải, con chẳng còn chút hứng thú nào với quê nhà nữa. Cô bé bĩu môi, giọng đầy bất mãn. Mà thật ra cũng là do các người liên lụy con. Nếu không, chỉ với vẻ thông minh đáng yêu của con, cô út chắc chắn sẽ thích con. Đến lúc đó, cô ấy sẽ nhận nuôi và cho con ở cùng cô ấy, hì hì. Lưu Nhị Nha xoa xoa khuôn mặt bầu bĩnh của mình, đắm chìm trong giấc mộng đẹp do chính mình tưởng tượng ra. Người lớn trong nhà chẳng ai thèm đáp lại lời cô bé, bận rộn bàn bạc kế hoạch kiếm tiền khi quay về quê. Tuy nhiên, vừa đến huyện, họ nhận ra có điều gì đó không ổn. Ngay tại cổng nhà ga, một nhóm đàn ông với vẻ ngoài hung dữ, top 5 top 3 đứng hút thuốc, dáng vẻ như đang chờ đợi. Trời đã tối nhưng nhóm người này vẫn không chịu rời đi, ánh mắt đảo qua đảo lại như tìm kiếm ai đó.
Khi nhóm người nhà họ Lưu vừa xuất hiện, những kẻ kia lập tức lao tới. Lưu Lỗi, Lưu Quân, cuối cùng thì tụi mày cũng mò về rồi hả? Tiếng hét lớn vang lên, ngay lập tức cả gia đình bị vây kín bởi một đám đàn ông lực lưỡng, ánh mắt đầy sát khí. Lưu Lỗi và Lưu Quân vốn đang phấn khởi sau chuyến đi, giờ đây lại sợ tái mặt. Các anh là ai? Chúng tôi có làm gì nên tội các anh đâu. Lưu Lỗi cố gắng lấy dũng khí, ấp úng lên tiếng. Hừ, mày không biết bọn tao là ai? Một gã đàn ông tóc ngắn, đầy sẹo trên mặt, cười khẩy rồi lạnh lùng hỏi. Không biết. Lưu Lỗi lắc đầu nguầy nguậy, mồ hôi túa ra. Gã tóc ngắn không nói thêm lời nào, chỉ thẳng tay tát mạnh một cái vào mặt Lưu Lỗi. Bốp! Cú tát mạnh đến mức khiến Lưu Lỗi xoay 2 vòng, ngã dúi dụi xuống đất, ôm mặt khóc giống. Đám phụ nữ nhà họ Lưu thấy vậy thì la hét ầm ĩ, nhưng chẳng ai dám lại gần can ngăn. Lôi hết bọn chúng lên xe, gã tóc ngắn vung tay ra lệnh. Ngay lập tức, đám đàn em xông tới, kéo cả gia đình Lưu lên một chiếc xe minibus màu đen. Hơn nửa giờ sau, chiếc xe dừng lại tại một nhà xưởng bỏ hoang ở vùng ngoại ô hẻo lánh. Từng người nhà họ Lưu bị kéo xuống, ép quỳ gối trên nền đất lạnh lẽo. Lưu Lỗi và Lưu Quân sợ đến mức run rẩy, quỳ không vững, quần cả hai đã ướt sũng. Các anh rốt cuộc là ai? Chúng tôi chưa từng làm gì đắc tội với các anh mà. Lưu Quân lắp bắp nói, nước mắt lưng tròng. Từ bóng tối, một người đàn ông bước ra, đầu chọc lóc, trên đầu xăm hình một con rồng đen dài uốn lượn. Người này không ai khác chính là Chu Hắc Tử, kẻ cầm đầu băng nhóm xã hội đen khét tiếng ở huyện. Lưu Lỗi, Lưu Quân, tụi mày không nhận ra tao sao? Chu Hắc Tử nhếch mép cười lạnh. Hai anh em nhà họ Lưu lập tức tái mét, ánh mắt lảng tránh. Lưu Quân lắp bắp. Chu đại ca, chúng tôi chưa từng làm gì sai với anh. Chu Hắc Tử nghe vậy thì cười khẩy, ánh mắt lóe lên sự tàn nhẫn. Đừng có giả ngu với tao, tụi mày luôn mồm nói Tô Minh Ngọc là em ruột của tụi mày, còn hứa sau này sẽ kéo cô ta về hợp tác làm ăn với tao. Tao tin tưởng tụi mày, đã đầu tư hơn 100 triệu để mở mặt bằng, trang hoàng cửa tiệm. Vậy mà giờ tụi mày cho tao cái gì? Một đống thất bại. Cả gia đình nhà họ Lưu run rẩy không thôi, giờ mới nhớ đến chuyện lúc trước. Khi Chu Hắc Tử tìm đến hợp tác, họ vì tham lợi mà đồng ý ngay lập tức, hứa hẹn đủ điều với hắn ta. Nhưng thực tế, họ chẳng có chút khả năng nào để kéo Tô Minh Ngọc vào vụ việc. Tham lam và ảo tưởng đã khiến họ mù quáng, giờ đây phải trả giá cho những lời nói dối của mình. Kia cũng không thể trách hoàn toàn chúng tôi được, Lưu Lỗi cố gắng biện minh. Vừa dứt lời, một tên đàn em lập tức vung tay, tát thẳng vào mặt hắn ta. Đại ca đang nói, mày dám xen mồm à? Gã đàn em quát lớn. Lưu Quân thấy vậy không dám mở miệng thêm câu nào, nhưng cũng không thoát khỏi cảnh bị kéo ra ngoài và đánh đập tới bầm dập. Bà Lưu thì sợ đến mức ngất xỉu, những người còn lại trong nhà thì xanh mặt, quỳ không dám nhúc nhích. Chu Hắc Tử nhìn xuống Lưu Lỗi, nắm cổ hắn ta kéo dậy, gằn giọng. Tao cho mày một cơ hội, bồi thường tất cả thiệt hại của tao, 150 triệu đồng. Nếu không, mày tự biết hậu quả sẽ ra sao. Giọng nói lạnh lẽo, ánh mắt đầy sát khí của Chu Hắc Tử khiến cả gia đình nhà họ Lưu chìm trong tuyệt vọng. Người nhà họ Lưu hoàn toàn không chịu nổi những cú hù dọa liên tục nhắm vào họ. Cuối cùng, trong tình trạng hoảng loạn, họ đành phải móc hết toàn bộ số tiền kiếm được từ việc gây náo loạn ở Thiên Hải ra trả. Không chỉ vậy, ngay cả khoản tiền tiết kiệm 10 mấy triệu của cả gia đình cũng bị vét sạch để nộp cho đám người Chu Hắc Tử, những kẻ cố ý được cài vào để dạy dỗ họ. Chuyện này chỉ được giải quyết sau khi họ hoàn toàn trắng tay. Cuối cùng, cả nhà họ Lưu bị ném ra giữa đường phố ở một thị trấn huyện lân cận, đến mức ngay cả tiền xe buýt về quê cũng không còn. Đã vậy, danh tiếng của họ giờ đây tệ hại đến mức ai cũng biết họ là những kẻ trơ trẽn, tham lam và không biết xấu hổ. Ở bất kỳ đâu, khi họ tìm cách vay mượn tiền, đều bị người ta dè bỉu và cự tuyệt thẳng thừng. Không còn cách nào khác, cả nhà đành phải dùng đôi chân trần, bước từng bước ngược gió đi bộ hơn 80 cây số để trở về làng. Lần này, họ đúng là thả mồi bắt bóng, chẳng những không lấy được một đồng nào từ Tô Minh Ngọc, mà toàn bộ tài sản của họ cũng đã tan thành mây khói. Trong căn phòng khách sang trọng của biệt thự, Trương Dịch ngồi trên ghế sofa, tay xoay ly rượu vang, lắng nghe Lưu Tử Hào báo cáo. Luật sư bên chúng ta đã bắt đầu khởi kiện. Thực ra, chuyện này rất dễ xử lý. Rất nhiều người căm ghét Mã Thắng Lộc đã lâu, chẳng qua họ không muốn dính vào phiền phức nên không ai chủ động đứng ra tố cáo. Hiện tại, chúng ta hỗ trợ chi phí, lại đảm bảo giải quyết mọi thủ tục pháp lý cho họ. Đương nhiên, ai cũng sẵn sàng hợp tác để trả thù. Về phần nhà họ Lưu, chúng ta đã bố trí kế hoạch trước. Lần này, toàn bộ gia đình họ đã hoàn toàn tán ra bại sản. Nghe đến đây, Trương Dịch khẽ gật đầu, ánh mắt đầy vẻ hài lòng. Tốt lắm, làm rất tốt, nhà họ Lưu không xảy ra vấn đề gì lớn chứ. Lưu Tử Hào vội đáp.
Yên tâm đi, tôi làm đúng như anh dặn, chỉ cảnh cáo nhẹ nhàng để răn đe. Chúng tôi chỉ cho họ ăn vài cái bạt tai, để họ phải uống cháo cầm hơi 2 tháng, không làm tổn hại đến tính mạng của ai. Vậy là được rồi. Dù gì Trương Dịch cũng đã hứa với Tô Minh Ngọc là không dùng biện pháp quá mạnh tay với nhà họ Lưu. Tuy nhiên, loại người vô liêm sỉ như vậy, nếu không cho họ một bài học nhớ đời, e rằng họ sẽ không bao giờ dừng lại. Sau lần này, toàn bộ nhà họ Lưu đã trở thành một ví dụ điển hình cho sự nhục nhã. Không chỉ trắng tay, danh tiếng cũng bị bôi nhọ đến tận cùng. Về sau, cuộc sống của họ chắc chắn sẽ càng thêm khó khăn. Nhưng tất cả những điều đó đều là do chính họ tự chuốc lấy, không thể trách ai khác. Nhưng vụ việc này không hoàn toàn vô ích. Qua chuyện này, Trương Dịch nhận ra một điều quan trọng, một công ty muốn phát triển ổn định không chỉ cần kinh doanh tốt, mà còn phải chú ý đến vấn đề quan hệ xã hội và kiểm soát dư luận. Nếu không, chỉ cần một sự cố truyền thông nhỏ cũng có thể gây ra hậu quả khôn lường. Trước đây, tập đoàn Thịnh Thế phát triển quá nhanh, dẫn đến một số vấn đề về cơ sở hạ tầng và hệ thống quản trị không theo kịp. Giờ là lúc cần suy nghĩ nghiêm túc để củng cố những khía cạnh này. Ngoài ra, Trương Dịch còn thu hoạch được một niềm vui khác, Tô Minh Ngọc cuối cùng đã đồng ý dọn về sống cùng hắn ở Hemingway Trang Viên. Sau khoảng thời gian vừa qua, cô dần nhận ra rằng việc mình rời khỏi tập đoàn để nghỉ ngơi không hề gây ảnh hưởng lớn đến hoạt động chung. Điều này khiến Tô Minh Ngọc bắt đầu suy nghĩ lại, phải chăng những năm qua, cô đã quá bận rộn với những việc không thật sự cần thiết. Ví dụ, những việc mà các quản lý cấp trung hoàn toàn có thể tự quyết, cô không cần phải tham gia vào mọi chi tiết. Thay vì vậy, cô có thể học cách ủy quyền và chỉ cần kiểm tra kết quả khi công việc hoàn thành. Suy nghĩ mới này, kết hợp với sự thuyết phục nhẹ nhàng nhưng kiên nhẫn của Trương Dịch, đã giúp Tô Minh Ngọc bắt đầu tận hưởng một cuộc sống thư thái hơn. Thời gian gần đây, trong khi thế giới bên ngoài ầm ĩ vì những chuyện liên quan đến nhà họ Lưu, đối với Tô Minh Ngọc, đó chỉ như một kỳ nghỉ phép ngắn. Mỗi ngày, Trương Dịch đều ở nhà bầu bạn với cô. Họ cùng nhau thưởng thức những món ăn ngon, và bất cứ khi nào muốn đi du lịch, họ chỉ cần ngồi lên máy bay riêng mà bay đến bất kỳ nơi nào. Từ trong nước đến quốc tế, nơi nào đẹp là họ đến. Cuộc sống như vậy khiến Tô Minh Ngọc, một người từng coi công việc là tất cả, bắt đầu thả lỏng bản thân, chậm lại một chút để tận hưởng những niềm vui nhỏ trong cuộc sống. Cô giống như một chiếc xe đua cao tốc luôn vận hành ở tốc độ tối đa. Khi tốc độ giảm xuống, động cơ không còn quá nhiệt, cô mới nhận ra cuộc sống vẫn còn rất nhiều điều tuyệt vời để tận hưởng. Về sau, cứ làm một tổng giám đốc nhẹ nhàng, thoải mái thôi. Trương Dịch khẽ mỉm cười, vừa nói vừa rót thêm trà cho cô. Lúc này, họ đang ngồi bên một con suối nhỏ trong khuôn viên trang viên. Con suối này được thiết kế nhân tạo, nuôi thả nhiều loài cá rực rỡ sắc màu. Xung quanh là những khu vườn được chăm chút tỉ mỉ với các loài cây, hoa cỏ từ khắp nơi trên thế giới, tạo thành một khung cảnh vừa thơ mộng, vừa xa hoa. Tô Minh Ngọc khẽ nâng ly trà, mỉm cười đáp lại, trong lòng cảm thấy nhẹ nhõm và mãn nguyện hơn bao giờ hết. Đừng xem thường những thứ cây cối trang trí này, chi phí bỏ ra để duy trì chúng vượt xa sức tưởng tượng của người bình thường. Một cây ngô đồng thuần chủng nhập khẩu từ Pháp, muốn sống được trên mảnh đất này, chỉ riêng chi phí chăm sóc và thuốc dưỡng đã lên đến hàng trăm triệu đồng. Mà những cây ngô đồng như thế, trong khuôn viên Hemingway Trang Viên có đến vài trăm cây. Không phải vì mục đích gì lớn lao, chỉ đơn giản là Trương Dịch thích loại cây này. Hắn nói rằng chúng khiến hắn nhớ về khuôn viên trường đại học ngày trước. Hôm nay Tô Minh Ngọc diện một chiếc váy dài màu đen. Làn da trắng ngần, mịn màng của cô dưới ánh mặt trời trở nên sáng rực, như một viên ngọc không tì vết, đẹp đến hút hồn. Trong số những người phụ nữ từng xuất hiện bên cạnh Trương Dịch, vóc dáng và nhan sắc của Tô Minh Ngọc đều thuộc hàng xuất sắc. Nhưng điều khiến cô khác biệt chính là khí chất kiêu kỳ như một nữ hoàng. Điều này, mỗi khi cô gỡ bỏ lớp ngụy trang trước mặt Trương Dịch, lại hóa thành sự đáng yêu lười nhác của một cô gái nhỏ. Chính sự đối lập này làm Trương Dịch không cách nào rời mắt khỏi cô. Đột nhiên cảm giác như mình càng ngày càng lười biếng. Tô Minh Ngọc khuấy nhẹ cốc cà phê trước mặt, tay chống cằm, giọng có chút bực bội. Hiện tại, mọi khía cạnh của tập đoàn phát triển quá thuận lợi, đến mức đôi khi em, một phó tổng giám đốc, còn cảm thấy mình chẳng có việc gì để làm cả. Cô nhẹ nhàng thở dài, giọng nói thoáng chút than trách. Trương Dịch khẽ mỉm cười. Thực tế, Tô Minh Ngọc không hề hay biết, lý do tập đoàn vận hành suôn sẻ như vậy là nhờ hắn âm thầm kích hoạt hệ thống trí tuệ nhân tạo Nguyệt Thần tham gia vào các hoạt động quản lý. Với sự hỗ trợ của trí tuệ nhân tạo siêu cấp từ tương lai, hầu hết các vấn đề lớn nhỏ của tập đoàn đều được giải quyết gọn gàng. Những vấn đề mà Tô Minh Ngọc phải xử lý, chủ yếu chỉ là những vấn đề của con người, những chuyện mà trí tuệ nhân tạo không thể giải quyết triệt để. Bởi lẽ, dù ở thời đại nào, rắc rối giữa con người với con người vẫn luôn là thứ khó giải quyết nhất. Ngốc ạ, người ta ai cũng mong mỗi ngày được sống thảnh thơi. Vậy mà em lại tự đi tìm việc cho mình, về sau không được như vậy nữa. Trương Dịch đưa tay vuốt nhẹ khuôn mặt mịn màng của cô, giọng cương chiều,
Trợ lý của anh, nhiệm vụ quan trọng nhất của em là chăm sóc tốt cho anh. Tô Minh Ngọc khẽ liếc hắn, ánh mắt như chứa cả ngàn tia lửa yêu kiều. Vậy thế nào mới gọi là chăm sóc tốt đây? Hay là anh cảm thấy em làm chưa đủ tốt? Anh là người rất thích thử những điều mới mẻ. Biết đâu hiện tại anh đang muốn cảm xúc mãnh liệt hơn một chút, ví dụ như sự giao lưu sâu sắc hơn. Tô Minh Ngọc mím môi, đôi môi đỏ mọng khẽ cong lên. Cô nhìn quanh một lượt, thấy xung quanh không có ai, mới khẽ vén mái tóc dài của mình lên, cúi thấp đầu xuống. Sau đó, cô cầm chai nước khoáng chuẩn bị sẵn bên cạnh, nhẹ nhàng xúc miệng. Tiếp theo, chúng ta có thể bắt đầu triển khai dự án mới theo kế hoạch đã định, đúng không? Ánh mắt Tô Minh Ngọc sáng bừng lên, phấn khởi nói. Thật sự, em không thể chờ thêm được nữa, em muốn lập tức tiến vào thị trường di động. Những năm gần đây, sự phát triển bùng nổ của Internet và các thiết bị di động khiến thị trường này ngày càng nóng lên, thậm chí có xu hướng vượt qua cả thị trường máy tính. Vì vậy, rất nhiều ông lớn đã đầu tư vào lĩnh vực sản xuất điện thoại. Nhưng thực tế, số người thực sự thành công trong lĩnh vực này lại không nhiều. Trương Dịch cũng đã tính toán rất kỹ, dự định dùng lĩnh vực này làm bước đệm để chính thức tiến vào thị trường toàn cầu. Biểu cảm của hắn vẫn rất điềm tĩnh. Tiến vào lĩnh vực điện thoại di động để phát triển toàn cầu vốn là kế hoạch từ lâu của hắn. Trong thời đại toàn cầu hóa như hiện nay, để một doanh nghiệp thực sự vươn ra thế giới, cách nhanh nhất chính là tạo ra những sản phẩm mà ai cũng yêu thích, và điện thoại di động chính là lựa chọn hoàn hảo. Về mặt kỹ thuật, hắn hoàn toàn không gặp bất cứ trở ngại nào, bởi trong tay hắn đang nắm giữ những công nghệ hoàn mỹ đến từ 500 năm sau. Đừng nói đến việc sản xuất một chiếc điện thoại, ngay cả việc chế tạo một chiếc điện thoại có thể biến thân thành một cô gái anime cũng không phải là điều bất khả thi. Tuy nhiên, xét đến thực tế và những tác động có thể xảy ra, hắn không thể công khai những công nghệ này ngay lập tức. Nếu không, nó sẽ thu hút quá nhiều sự chú ý và khiến bí mật của hắn bị lộ. Nhưng Trương Dịch biết mình có thể đi chậm từng bước. Chỉ cần tận dụng một chút những công nghệ tiên tiến mà hắn nắm giữ, việc chiếm lĩnh thị trường di động toàn cầu cũng không phải là điều quá khó khăn. Gọi lão La đến đây, đã đến lúc chúng ta bắt đầu chế tạo thương hiệu điện thoại của mình. Trương Dịch bình thản nói, ánh mắt ánh lên sự quyết tâm. Từ hôm nay, tôi sẽ chính thức tiến ra toàn cầu. Trong tay hắn là công nghệ tương lai, và hắn tin chắc nó sẽ tỏa sáng rực rỡ trên khắp thế giới. Việc trở thành người giàu nhất thế giới và mở khóa giai đoạn 3 của hệ thống Nguyệt Thần chỉ là bước khởi đầu cho sự nghiệp của hắn. Sau khi nhận được cuộc gọi từ Trương Dịch, La Dũng Hạo lập tức rời Bắc Kinh, vội vàng đặt vé máy bay tới thành phố Thiên Hải. Từ lúc Trương Dịch mua lại công ty của ông ta, La Dũng Hạo đã luôn chờ đợi một kế hoạch tiếp theo từ ông chủ mới. Trong khoảng thời gian ngồi không, ông ta chỉ biết bận rộn với việc phát sóng trực tiếp trên nền tảng thương mại điện tử, kiếm thêm thu nhập bằng cách bán hàng online. Mặc dù kiếm được không ít tiền, nhưng ông ta chỉ coi đó là nghề tay trái, một cách để trả nợ các khoản vay cá nhân trước đây. Dù vậy, giấc mơ được quay trở lại ngành công nghiệp di động vẫn cháy bỏng trong lòng La Dũng Hạo. Vì thế, khi Trương Dịch thông báo kế hoạch khởi động lại dự án điện thoại, ông ta phấn khích đến mức thức trắng đêm mua vé máy bay, bay thẳng đến Thiên Hải mà không chút do dự. Khi Trương Dịch gặp lại La Dũng Hạo, hắn không nhịn được bật cười. Trước mắt anh là một người đàn ông trung niên mập mạp, hai mắt thâm quầng vì thiếu ngủ, nhưng ánh mắt thì sáng rực sự háo hức. Nhìn anh thế này, người ngoài không biết còn tưởng cậu vừa trốn khỏi vườn bách thú ấy chứ. Trương Dịch đùa, rồi mời anh vào nhà. Mấy cô giúp việc cao giáo, xinh đẹp lần lượt mang trà lên tiếp đãi. Nhưng La Dũng Hạo không hề để tâm đến đôi chân thon dài của họ. Ông ta nhanh chóng ngồi xuống ghế, hấp tấp hỏi, chúng ta thật sự sẽ làm lại điện thoại sao? Trương Dịch và Tô Minh Ngọc ngồi bên nhau, còn La Dũng Hạo ngồi đối diện. Nhìn dáng vẻ nôn nóng của ông ta, Trương Dịch chỉ mỉm cười, chậm rãi gật đầu. Đúng vậy, lúc tôi mua lại thương hiệu điện thoại của các anh chính là để chuẩn bị cho ngày hôm nay. La Dũng Hạo, trong vòng 1 tháng, chúng ta sẽ tung ra sản phẩm điện thoại mới. Đến lúc đó, tôi muốn anh phụ trách toàn bộ việc triển khai. Trương Dịch luôn có nguyên tắc làm việc rõ ràng, giao việc chuyên môn cho những người chuyên nghiệp. Hắn có trí tuệ và công nghệ vượt trội, nhưng không phải là chuyên gia trong mọi lĩnh vực. Vì vậy, hắn không ngần ngại sử dụng nhân tài để thực hiện các dự án của mình. Chẳng hạn, việc quản lý tập đoàn được hắn hoàn toàn giao cho Tô Minh Ngọc, còn các hoạt động của nền tảng thương mại điện tử thì do Dương Kỳ phụ trách. Về lĩnh vực kinh doanh điện thoại, La Dũng Hạo, với kinh nghiệm dày dặn, chắc chắn là người phù hợp nhất để đảm nhận vai trò này. Thất bại của công ty ông ta trước đây không phải vì La Dũng Hạo không đủ năng lực, mà là vì họ thiếu vốn, không thể cạnh tranh với các ông lớn. Nếu không có sự can thiệp của Trương Dịch, có lẽ công ty của La Dũng Hạo đã phải đóng cửa từ lâu. Dù không thể so sánh với những thương hiệu lớn như Xiaomi, Oppo hay Vivo, nhưng La Dũng Hạo vẫn là một trong những chuyên gia kỳ cựu nhất trong ngành di động. Nghe Trương Dịch nói vậy, La Dũng Hạo sững người, không thốt nổi lời nào. Những lời của Trương Dịch giống như đang nói, ngày mai chúng ta sẽ bay tới mặt trời.
Còn vấn đề mặt trời quá nóng thì đã có cách giải quyết rồi, chúng ta chỉ cần đi vào ban đêm. Ông ta há hốc miệng, định nói gì đó nhưng cuối cùng không thể thốt ra lời. Trong đầu, La Dũng Hạo không ngừng tự hỏi, liệu Trương Dịch có đang nói đùa không? Hay ông chủ này thật sự không hiểu gì về ngành công nghiệp điện thoại? Trương Dịch nhấp một ngụm cà phê, bình thản nhìn La Dũng Hạo đang lúng túng. Nụ cười của hắn càng khiến La Dũng Hạo bối rối hơn. Anh đang nghĩ tôi đang chém gió, đúng không? Trương Dịch hỏi, đồng thời liếc nhìn Tô Minh Ngọc. Cả hai bật cười, như thể đã đoán trước phản ứng này từ ông ta. Có lẽ trên đời này, người duy nhất tin tưởng tuyệt đối vào khả năng của Trương Dịch chính là Tô Minh Ngọc. Cô không chỉ tận mắt chứng kiến những gì hắn có thể làm, mà còn là người hâm mộ trung thành nhất của hắn. La Dũng Hạo hít một hơi thật sâu, cố lấy lại bình tĩnh. Ông ta lau mồ hôi tay, nhìn người đàn ông trước mặt, người vừa là ông chủ, vừa là người mà ông ta rất kính nể. Không, không phải ý tôi như vậy, chỉ là... La Dũng Hạo ngập ngừng. Tôi có một thắc mắc, anh hiểu bao nhiêu về việc sản xuất điện thoại? Tôi chỉ muốn nói rằng, ngành này không đơn giản như người ta nghĩ đâu. Nó không chỉ là việc mua linh kiện toàn cầu rồi lắp ráp lại. Đây là một ngành đòi hỏi trình độ công nghệ rất cao. La Dũng Hạo cố gắng giải thích, hy vọng Trương Dịch sẽ hiểu mức độ phức tạp của việc này. Cho nên ý của tôi là, lão La cân nhắc từng chữ, giọng nói đầy thận trọng. Trong vòng 1 tháng mà lắp ráp ra được một chiếc điện thoại hoàn chỉnh, cơ bản là chuyện không khả thi. Ông ta cố gắng diễn đạt ý kiến một cách uyển chuyển, tránh làm phật lòng Trương Dịch. Ngược lại, Trương Dịch chỉ mỉm cười, đầy tự tin. Hắn gật đầu. Tôi biết mà, nhưng anh nghĩ tôi mới bắt đầu nghiên cứu điện thoại từ ngày hôm qua sao? Thực tế, tôi đã có đội ngũ nghiên cứu và phát triển công nghệ của riêng mình. Điện thoại chỉ là một trong rất nhiều dự án chúng tôi đang thực hiện. Trương Dịch vỗ nhẹ lên vai lão La, giọng nói thoải mái nhưng sắc sảo. Anh yên tâm, tất cả đã được chuẩn bị kỹ càng. Tôi gọi anh đến đây không phải để lo chuyện sản xuất, mà là để thông báo và giao nhiệm vụ. Anh cần chuẩn bị sẵn sàng cho giai đoạn hậu kỳ, bao gồm truyền thông, quảng bá và vận hành thương mại. Nói đến đây, Trương Dịch nghiêng đầu, nheo mắt nhìn lão La, rồi tiếp tục. Rốt cuộc, anh cũng biết, lắp ráp một chiếc điện thoại tuy khó, nhưng vẫn chưa thể so sánh với việc sản xuất một con chip Hải Âu phức tạp, đúng không? Câu nói này như một tia sáng xuyên qua đầu lão La. Ông ta lập tức hiểu ra vấn đề, gãi đầu và ngượng ngùng cười. Tôi hiểu rồi, hóa ra anh đã âm thầm phát triển từ trước. Việc thu mua thương hiệu của chúng tôi chẳng qua là để tận dụng chút ảnh hưởng còn sót lại, đồng thời mở đường cho chuỗi cung ứng và mạng lưới thương mại của chúng tôi, phải không? Dù sao cũng là người thông minh, chỉ cần nghe một chút, lão La đã sâu chuỗi được mọi thứ. Đừng nhìn vào việc công nghệ búa rìu đã ngừng sản xuất điện thoại, nhưng những năm trước, chính lão La đã cực khổ thiết lập một mạng lưới cung ứng linh kiện quan trọng và xây dựng các mối quan hệ trong ngành. Điều này, đối với một công ty muốn quay trở lại thị trường, chính là mấu chốt quan trọng. Hơn nữa, công nghệ búa rìu vẫn còn một lượng fan trung thành, chưa kể danh tiếng của thương hiệu này trên các nền tảng mạng xã hội vẫn chưa biến mất hoàn toàn. Trương Dịch gật đầu, ánh mắt đầy hài lòng. Anh hiểu được là tốt, cho nên, vấn đề sản xuất, anh không cần lo lắng. Việc của anh là giúp tôi mở rộng chuỗi cung ứng, đồng thời tận dụng thương hiệu công nghệ búa rìu và chính ảnh hưởng của anh để quảng bá dòng sản phẩm mới. Về phần điện thoại chính thức ra mắt sau này, anh sẽ phụ trách toàn bộ mảng tiêu thụ và phát triển thị trường. Trương Dịch nói rành mạch, mọi yêu cầu đều rõ ràng. Thực chất, hiện tại lão La chỉ là giám đốc điều hành của công ty con mà Trương Dịch vừa mua lại. Dưới quyền Trương Dịch, ông ta chỉ cần thực hiện đúng vai trò của mình, điều hành công nghệ búa rìu, thương hiệu mà Trương Dịch đang lên kế hoạch tái sinh. Nghe vậy, lão La gật đầu liên tục, không có gì phản đối. Tuy nhiên, ông ta vẫn có một thắc mắc, liền cất tiếng. Như vậy, là tổng giám đốc của công nghệ búa rìu, tôi có một câu hỏi cần làm rõ. Điện thoại này sẽ định vị ở phân khúc nào? Chỉ khi xác định được định vị sản phẩm, tôi mới có thể xây dựng chiến lược quảng bá và kế hoạch marketing cụ thể. Lão La tiếp tục phân tích. Hiện nay, theo tôi thấy, thị trường điện thoại di động đang ở mức cung vượt cầu. Ở phân khúc cao cấp đã có Apple và Samsung thống trị. Ở trong nước, còn có Huawei cạnh tranh trực tiếp. Trong khi đó, ở phân khúc trung cấp và giá rẻ, Xiaomi, Oppo, Vivo và hàng loạt thương hiệu khác đã chiếm lĩnh thị trường. Những công ty nhỏ hơn thì như ong vỡ tổ chen chân. Nói thật, trong bối cảnh này, việc quay lại thị trường di động không dễ dàng chút nào. Sản phẩm của chúng ta cần phải có một điểm nhấn đặc biệt, nếu không thì chẳng thể chen chân. Điểm này, Trương Dịch tất nhiên đã tính toán kỹ lưỡng, hắn mỉm cười đầy tự tin, thong thả đáp. Định vị của chúng ta rất rõ ràng, một chiếc điện thoại có hiệu năng cao nhất, giá cả hợp lý nhất và mang trải nghiệm như dòng cao cấp. Lão La, ông ta ngơ ngác nhìn Trương Dịch, không nói nên lời. Càng làm việc với người đàn ông này, ông ta càng thấy khả năng chịu đựng cú sốc của mình ngày một tăng. Ngày trước, khi theo dõi buổi họp báo của Trương Dịch,
Lão La đã cảm thấy những ý tưởng của hắn vừa táo bạo vừa không tưởng. Nhưng không gì có thể so sánh được với cảm giác khi nghe hắn trực tiếp giải thích kế hoạch này. Có phải, đây chính là cách tư duy của một thiên tài không nhỉ? Lão La nghĩ thầm, trong lòng không biết nên thán phục hay lo lắng. Ông ta gãi đầu, nửa đùa nửa thật. 3 tiêu chí mà anh đưa ra, mỗi tiêu chí đều là một hướng định vị thị trường cực kỳ tiềm năng. Nhưng nếu gộp cả ba vào một sản phẩm, thì khác nào đòi Võ Đại Lang sống chung hòa thuận với Tây Môn Khánh và Phan Kim Liên, chuyện này làm sao thực hiện được? Lão La giang tay đầy bất lực. Điện thoại vừa rẻ, vừa tốt, lại mạnh nhất, ai cũng muốn, nhưng trước điều kiện hiện tại, tôi thấy việc này khó khả thi. Ngay cả chi phí linh kiện đầu vào đã là một con số không nhỏ rồi. Trương Dịch không hề tỏ ra nao núng, hắn khoanh tay, ánh mắt sáng rực như thể tất cả đã nằm trong dự tính. Vậy thì tôi sẽ chứng minh cho anh thấy rằng điều không thể, vẫn có thể trở thành sự thật. Lão La suy nghĩ rất cẩn thận. Các hãng sản xuất điện thoại di động trong nước phần lớn đều phụ thuộc vào linh kiện nhập khẩu từ nước ngoài. Ví dụ như chip thì thường dùng của Qualcomm hoặc MediaTek, màn hình chủ yếu nhập từ tập đoàn Samsung, còn camera lại phụ thuộc vào linh kiện từ Nhật Bản. Các nhà cung ứng nước ngoài đều đưa ra mức giá không rẻ, vì thế, điện thoại sản xuất ra cũng không thể có giá quá thấp, trừ khi công ty sẵn sàng chịu lỗ để trợ giá cho người tiêu dùng. Nghe phân tích này, Trương Dịch chỉ cười, thản nhiên buông tay. Bây giờ xã hội đã khác xưa nhiều rồi, mấy chuyện phức tạp như tình Tây Ba của Tây Môn Khánh, Phan Kim Liên với Võ Đại Lang giờ cũng chẳng còn gì đáng ngạc nhiên. Thậm chí, nói không chừng Vương bà cũng có thể tham gia nữa cơ. Lão La, tôi làm điện thoại không phải vì kiếm chút tiền lẻ này. Nếu tôi chỉ muốn kiếm tiền, mấy dự án khác trong tay tôi, tùy tiện cái nào cũng lời gấp mấy lần so với việc làm điện thoại. Những lĩnh vực mà Trương Dịch đang đầu tư, từ các ngành như tao bao, mây tour, đến Thương Long huyết và chip máy in Hải Âu, mỗi ngành đều là cỗ máy in tiền. Nghe vậy, Lão La gật đầu, nhưng vẫn thắc mắc. Vậy anh sản xuất điện thoại để làm gì? Để làm từ thiện à? Câu hỏi của Lão La khiến Trương Dịch và Tô Minh Ngọc suýt nữa bật cười. Trời đất, sao anh lại nghĩ đến hai chữ làm từ thiện chứ? Làm điện thoại mà để từ thiện à? Lão La nhún vai, tỏ vẻ bất lực. Chứ còn gì nữa, anh muốn làm điện thoại cao cấp, vừa phải đảm bảo hiệu năng, lại bán giá rẻ. Nếu không phải để làm từ thiện thì là gì? Trương Dịch xua tay, không nhịn được cười. Thực ra, có một số chuyện hắn không tiện giải thích quá rõ ràng với Lão La. Chẳng hạn, chuyện chi phí sản xuất linh kiện. Ban đầu, Trương Dịch cũng định mua linh kiện từ các nhà cung ứng lớn trên thế giới, giống như các hãng điện thoại khác. Không phải vì hắn không thể tự sản xuất được, mà ngược lại. Các nhà máy ở Vịnh Đại Hạ hoàn toàn đủ khả năng sản xuất ra linh kiện có tính năng vượt trội hơn gấp nhiều lần. Tuy nhiên, nếu ngay từ đầu đã tung ra một chiếc điện thoại với toàn bộ linh kiện tự sản xuất, hiệu năng vượt trội mọi sản phẩm trên thị trường, chắc chắn sẽ thu hút sự chú ý cực lớn. Hãy thử nghĩ mà xem, nếu bỗng nhiên có một công ty nhỏ, tự nhiên tung ra sản phẩm toàn bộ linh kiện đều là hàng tự phát triển. Hơn nữa chất lượng vượt qua mọi đối thủ quốc tế, điều đó sẽ khiến các thế lực lớn trên thế giới nghĩ thế nào? Họ sẽ nghi ngờ rằng công ty này đang nắm giữ một bí mật không thể tiết lộ. Điều đó sẽ khiến họ lập tức để mắt và gây khó dễ. Vì vậy, kế hoạch của Trương Dịch là trước mắt vẫn mua linh kiện từ các nhà cung ứng quốc tế, giống như các hãng điện thoại thông thường khác, nhưng đây chỉ là biện pháp tạm thời. Trong tương lai, hắn sẽ dần thay thế từng linh kiện bằng sản phẩm tự sản xuất, đảm bảo hiệu năng vượt hơn đối thủ khoảng 20%, vừa đủ để dẫn đầu mà không gây chú ý quá mức. Khi mọi thứ đã ổn định, một chiếc điện thoại hoàn toàn tự phát triển sẽ có chi phí sản xuất chỉ khoảng 100 đến 200 đồng. Lý do là Trương Dịch không phải chịu bất kỳ khoản chi phí nghiên cứu và phát triển nào, thứ vốn chiếm phần lớn chi phí sản xuất của các công ty khác. Đội ngũ kỹ thuật của tôi đủ khả năng làm ra một chiếc điện thoại đỉnh cao với giá trị tương đương các sản phẩm tầm trung hiện tại, anh không cần lo lắng về chuyện này. Hơn nữa, Lão La, tôi không làm từ thiện, mục tiêu của tôi lớn hơn rất nhiều. Trương Dịch mỉm cười, ánh mắt lộ rõ sự tự tin. Lão La nhìn hắn đầy vẻ bối rối, Trương Dịch tiến đến, ngồi cạnh ông ta, vỗ vai, rồi bắt đầu chia sẻ. Anh thử nghĩ xem, nếu một ngày nào đó, chúng ta làm ra được một chiếc điện thoại thậm chí còn được yêu thích hơn iPhone, chiếm thị phần cao hơn cả các thương hiệu hàng đầu hiện tại, thì chúng ta có thể làm được những gì từ nó? Chỉ riêng tiền thu được từ các ứng dụng cài sẵn cũng đã là một con số khổng lồ. Không chỉ thế, chúng ta còn có thể tận dụng điện thoại để mở rộng các sản phẩm khác của mình. Ví dụ như Taobao hay Mây Tour, tương lai hoàn toàn có thể mở rộng ra toàn cầu. Nhưng mục tiêu lớn nhất của tôi không chỉ dừng ở đó. Tôi muốn xây dựng một hệ sinh thái toàn diện, bắt đầu từ điện thoại. Một ngày nào đó, tôi muốn nhìn thấy sản phẩm của mình hiện diện trong từng gia đình trên khắp thế giới, từ điện thoại, máy tính, điều hòa, tủ lạnh, máy giặt, cho đến ô tô. Anh không nghĩ rằng viễn cảnh đó rất tuyệt vời sao?
Trương Dịch vừa nói vừa vẽ ra một bức tranh tương lai đầy tham vọng, đôi mắt ánh lên sự kiên định và tự tin mãnh liệt. Lão La im lặng, không biết nói gì. Nhưng lần này, ông ta nhìn thẳng vào mắt Trương Dịch, cảm nhận được khát vọng và dã tâm lớn lao của người đàn ông này. Ý nghĩ của lão La bắt đầu trở nên sống động, những hình ảnh mà Trương Dịch vừa miêu tả về viễn cảnh vĩ đại dần hiện lên rõ ràng trong đầu ông ta. Một ngày nào đó trong tương lai, từng gia đình trên toàn thế giới đều sẽ sử dụng các sản phẩm công nghệ của họ. Khi đó, tập đoàn thịnh thế chẳng phải sẽ thực sự nắm quyền chi phối cả thế giới sao? Lão La tưởng tượng đến viễn cảnh đó, cả người run rẩy. Nhưng điều khiến ông ta rùng mình không phải vì viễn cảnh ấy quá vĩ đại hay khiến người ta kinh ngạc, mà vì người nói ra điều đó chính là Trương Dịch. Trương Dịch không phải kiểu người thích khoa trương hay nói những lời to tát, nhưng mỗi lần hắn hành động, những kết quả tạo ra đều khiến thế giới chấn động. Hắn không phải một kẻ chỉ giỏi nói suông, mà là người dám nghĩ, dám làm. Vì vậy, khi Trương Dịch nói ra những lời này, không chỉ là một ý tưởng, mà là cam kết sẽ biến nó thành hiện thực. Chuyện này, có thật sự khả thi không? Lão La run run, nhìn người đàn ông trẻ tuổi ngồi bên cạnh, người chỉ bằng một nửa số tuổi của mình, mà lại mang ánh mắt của một kẻ đã nhìn thấu mọi thứ. Trong lòng ông ta vừa khát khao được nghe một lời khẳng định, nhưng đồng thời cũng không tránh khỏi cảm giác lo sợ. Đứng trước những điều mà mình không thể lý giải, bản năng của con người luôn xen lẫn giữa sự tôn kính và nỗi sợ hãi. Đây không phải là chuyện có thể hay không, Trương Dịch bình thản nói, giọng nói vững chãi như mặt biển lặng sóng. Đây là chuyện mà tôi nhất định sẽ làm được. Hắn vỗ nhẹ vào vai lão La, ánh mắt điềm nhiên nhưng kiên định, hãy cứ tiếp tục làm việc thật tốt. Chỉ cần vài năm nữa thôi, ông sẽ thấy những gì tôi nói hôm nay trở thành sự thật. Tham vọng về hệ sinh thái công nghệ trí tuệ nhân tạo không phải chỉ mình Trương Dịch nghĩ đến. Nhưng trên toàn thế giới, dám nói một cách chắc chắn rằng sẽ khiến mọi gia đình sử dụng sản phẩm của mình, chỉ có hắn. Nguyên nhân rất đơn giản, Trương Dịch sở hữu công nghệ vượt xa thời đại. Mọi người đều khó lòng từ chối những sản phẩm vừa tiên tiến, vừa vượt trội hơn, lại tiện nghi hơn. Và một khi đã chiếm lĩnh thị trường, hắn sẽ không ngại tung ra những đòn hủy diệt khiến đối thủ không kịp trở tay. Thì ra là như vậy, lão La lẩm bẩm như ngộ ra điều gì. Cuộc trò chuyện ngày hôm nay khiến ông ta không chỉ cảm nhận được sự vĩ đại của Trương Dịch, mà còn là một cột mốc khắc sâu vào tâm trí, khiến ông ta không thể nào quên. Tuy rằng hiện tại tôi chưa thể hoàn toàn tin tưởng những điều anh nói, lão La hít sâu một hơi rồi nói tiếp. Nhưng vì người nói ra điều này là anh, Trương Dịch, tôi lại cảm thấy nếu có ai trên thế giới có thể làm được, thì chỉ có anh mà thôi. Yên tâm đi, dù không thể giúp anh tất cả mọi thứ, nhưng tôi sẽ hoàn thành tốt công việc của mình. Ít nhất, tôi sẽ đảm bảo dự án điện thoại này vận hành trơn tru. Trương Dịch gật đầu hài lòng. Tốt, trong khoảng thời gian này, đừng chỉ tập trung vào phát sóng trực tiếp nữa, quay về với chuyên môn của mình đi. Bắt đầu ngay từ bây giờ hãy quảng bá cho thương hiệu điện thoại của chúng ta. Một tháng nữa, tôi sẽ tổ chức buổi họp báo ra mắt sản phẩm mới. Hãy chuẩn bị để sản phẩm của chúng ta xuất hiện trước toàn thế giới. Sau khi kết thúc cuộc trò chuyện, Trương Dịch giữ lão La lại dùng bữa trưa. Khi bước vào bàn ăn, một lần nữa lão La bị choáng ngợp bởi sự xa hoa trong lối sống của Trương Dịch. Trên bàn ăn chỉ có Trương Dịch cùng 6, 7 người bạn gái, nhưng lại có đến hơn 50 món ăn, mỗi món đều do các đầu bếp hàng đầu chế biến. Trương Dịch cười nói, trong nhà tôi, kể cả mâm chén, bếp lò đều phải đạt tiêu chuẩn của khách sạn 5 sao. Lão La không khỏi cảm thán, ở công ty, đôi khi tôi còn phải ăn cơm hộp. Làm người thì nên biết tận hưởng, tôi kiếm nhiều tiền như vậy, chẳng phải để mỗi ngày nhìn số dư tài khoản mà vui đâu. Trương Dịch nhún vai, nói một cách bình thản. Sau bữa trưa, lão La lập tức rời đi. Theo yêu cầu của Trương Dịch, ông ta phải trở về Bắc Kinh để bắt tay vào việc. Trước tiên là chuyển toàn bộ bộ phận nghiên cứu khoa học kỹ thuật của công ty về Thiên Hải, sau đó phải sử dụng các kênh truyền thông để quảng bá cho thương hiệu điện thoại mới. Đồng thời, ông cũng phải nhanh chóng liên hệ với các nhà cung cấp linh kiện trên toàn cầu để đảm bảo nguồn nguyên vật liệu cho sản xuất. Sau khi lão La rời đi, Trương Dịch tự mình lái xe đến nhà xưởng ở khu vực Vịnh Đại Hạ. Điều đặc biệt là lần này, hắn không mang theo bất kỳ ai, kể cả người mà hắn tin tưởng nhất, Tô Minh Ngọc. Bởi vì trong nhà xưởng ở Vịnh Đại Hạ, hắn đang giữ những công nghệ vượt xa thời đại hiện tại đến 500 năm. Một khi điều này bị tiết lộ, nó sẽ mang đến rắc rối khôn lường. Trong hoàn cảnh này, chỉ có chính hắn mới đủ đáng tin. Hắn không muốn đặt bí mật của mình vào tay bất kỳ ai khác. Thêm một người biết chuyện, nguy hiểm lại tăng lên một phần. Không chỉ đối với tôi mà còn có thể ảnh hưởng đến những người khác. Trương Dịch tự nhủ, ánh mắt thoáng chút u ám. Hắn đứng trước một khu vực hoang vu, xung quanh không một bóng người. Địa điểm này vốn đã hẻo lánh, sau khi nhà máy đóng cửa, cả khu vực phụ cận cũng dần trở nên hoang phế. Những người từng buôn bán hay làm việc xung quanh đây cũng rời đi từ lâu. Bây giờ, bên trong khu nhà xưởng Vịnh Đại Hạ chỉ còn lại những cỗ máy trí tuệ nhân tạo hoạt động không ngừng nghỉ, không một bóng dáng con người nào xuất hiện.
Trương Dịch đỗ chiếc Bentley bên vệ đường, bước xuống xe và tiến thẳng vào nhà xưởng. Mới chỉ vài tháng không đến đây, sự thay đổi bên trong đã khiến hắn vô cùng kinh ngạc. Những công nghệ tiên tiến và các tháp sản xuất tự động ngày càng trở nên phức tạp hơn. Số lượng dây chuyền sản xuất cũng tăng thêm 2 tuyến. Xung quanh nhà xưởng, hàng chục robot trắng như tuyết đứng canh gác nghiêm ngặt. Bên trong, các robot vận chuyển và robot chế tạo liên tục làm việc, từng bước tiến hành các khâu sản xuất. Toàn cảnh khu xưởng toát lên một vẻ thần bí, đậm chất cyberpunk. Những gì nhà xưởng đang sản xuất phần lớn là các linh kiện được chuẩn bị cho dự án công nghệ sinh học mà Trương Dịch đang ấp ủ. Để vượt qua khoảng cách công nghệ 500 năm, hắn bắt buộc phải xây dựng lại toàn bộ nền tảng công nghiệp từ đầu. Nguyệt Thần, Trương Dịch gọi tên trí tuệ nhân tạo của mình. Thưa chủ nhân, Nguyệt Thần đã sẵn sàng. Một hình ảnh ảo xuất hiện trước mắt hắn, hình dáng nửa trong suốt của một người phụ nữ hoàn mỹ. Đây chính là hình dạng mà chỉ Trương Dịch có thể thấy được thông qua hệ thống liên kết thần kinh. Bây giờ, hãy giúp tôi chế tạo một chiếc điện thoại. Trương Dịch ra lệnh, giọng nói điềm tĩnh nhưng dứt khoát. Tính năng thì cứ lấy những gì tiên tiến nhất trên thị trường hiện nay, tập hợp mọi ưu điểm của chúng lại. Ngoài ra, tăng gấp 3 thời lượng pin và tốc độ xử lý. Dùng vật liệu hiện có trên thị trường để lắp ráp. Riêng pin và chip thì dùng loại của chúng ta. Nguyệt Thần gật đầu, đôi mắt trong suốt lóe lên những dãy số liệu phức tạp. Đã rõ, thưa chủ nhân. Ngay lập tức, một dây chuyền sản xuất gần đó thay đổi quy trình. Chỉ mất khoảng 1 phút, một chiếc điện thoại hoàn chỉnh đã xuất hiện trước mặt Trương Dịch. Hắn cầm chiếc điện thoại từ cánh tay robot, quan sát kỹ vẻ ngoài của nó rồi bật cười. Đây chẳng phải là một chiếc iPhone sao? Nguyệt Thần trả lời ngay, thiết kế mới nhất của iPhone hiện tại là được yêu thích nhất trên thị trường. Vì vậy, tôi chọn mẫu thiết kế này. Nhưng phần bên trong đã được cải tiến toàn diện, kết hợp ưu điểm của 13 loại điện thoại tiên tiến nhất. Trương Dịch cầm điện thoại trên tay, cảm nhận sự khác biệt rõ rệt. Chất liệu nhẹ nhàng, mỏng mịn, cầm rất thoải mái. Hắn mở điện thoại lên, bên trong hoàn toàn trống rỗng, không có bất kỳ ứng dụng nào. Hệ điều hành đâu? Anh hỏi. Tôi đã cài hệ điều hành riêng của tôi. Tốt lắm, thêm vào đó các ứng dụng phổ biến nhất hiện nay trên thị trường, làm được không? Có thể, tôi sẽ chọn ra 50 ứng dụng có lượt tải cao nhất trên toàn cầu và cài đặt vào. Trương Dịch chỉ vừa chớp mắt, màn hình vốn trống rỗng đã đầy ắp các biểu tượng ứng dụng quen thuộc. Hắn thử mở vài ứng dụng lớn để kiểm tra. Tốc độ xử lý nhanh đến kinh ngạc, mọi thao tác đều trơn tru, không có chút độ trễ nào. Chiếc điện thoại này rất tốt, nhưng vẫn có một vấn đề. Trương Dịch đặt chiếc điện thoại trở lại cánh tay robot. Tính năng của nó chưa đạt tiêu chuẩn sao? Nguyệt Thần tò mò hỏi, ánh mắt lóe lên ánh sáng phân tích. Nếu anh muốn, tôi có thể nâng cấp nó lên trình độ công nghệ của 100 năm sau. Trương Dịch lắc đầu, mỉm cười, không phải thế, nó quá tiên tiến. Hắn giơ tay lên, nhấn mạnh từng từ, tôi chỉ cần nó vượt trội hơn điện thoại hiện tại trên thị trường khoảng 20% là đủ. Nhưng với chiếc này, tính năng của nó ít nhất vượt trội hơn 200%. Quá vượt trội sẽ dễ khiến người khác nghi ngờ, và thật ra cũng không cần thiết. Trương Dịch giải thích thêm, chỉ cần cải tiến hơn 20%, kết hợp với thời lượng pin gấp 3 lần và tốc độ xử lý gấp 3 lần, thì chúng ta đã bỏ xa các đối thủ ít nhất 10 năm. Dẫn đầu thị trường 10 năm đã là kỳ tích không tưởng. Nguyệt Thần nghiêng đầu, dù không thực sự hiểu toàn bộ ý tứ của Trương Dịch, nhưng vẫn gật đầu đồng ý, tôi đã hiểu, sẽ tiến hành cải tạo ngay. Chỉ trong chốc lát, Nguyệt Thần đã chế tạo ra một phiên bản điện thoại hoàn toàn mới, phù hợp với yêu cầu của Trương Dịch. Lần này, cả thiết kế bên ngoài cũng được chỉnh sửa lại hoàn toàn, trong khi tính năng bên trong được điều chỉnh sao cho sát với tiêu chuẩn hiện tại, vừa đủ để chiếm lĩnh thị trường mà không gây nghi ngờ. Chỉ cần chiếc điện thoại này được đưa ra, dù xét ở bất kỳ góc độ nào, nó đều đủ sức đánh bại mọi chiếc điện thoại khác trên thế giới chỉ trong 1 giây. Đối với tôi, như vậy là quá đủ rồi. Trương Dịch cầm chiếc điện thoại trong tay, mỉm cười nói. Dù sao cũng không phải để mình sử dụng, cần gì phải đòi hỏi cấu hình cao ngất ngường. Còn về cái tên cho chiếc điện thoại này, với tầm ảnh hưởng mà nó mang lại khi ra đời, tôi nghĩ nó chẳng thua gì khi chiếc điện thoại đời thứ 4 được tung ra thị trường. Hiệu năng vượt trội, khả năng hoạt động liên tục và độ mượt mà của nó, thậm chí còn có thể thay thế cả máy tính xách tay. Đây là một kỳ tích của thời đại mới, vậy hãy gọi nó là điện thoại kỳ tích. Trương Dịch nhanh chóng nghĩ ra cái tên cho sản phẩm. Nguyệt Thần liền hỏi, chủ nhân, có cần tiến hành sản xuất hàng loạt không? Chưa cần vội. Trương Dịch hài lòng ngắm nhìn chiếc điện thoại kỳ tích đầu tiên trong tay mình, rồi cười, ban đầu, chúng ta vẫn nên che giấu một chút, giả vờ như chỉ là một xưởng lắp ráp nhỏ. Vì vậy, linh kiện của điện thoại phải nhập khẩu từ các nhà cung cấp khác. Đợi khi họ giao hàng, chúng ta sẽ bắt đầu sản xuất. Rõ, thưa chủ nhân. Nguyệt Thần khẽ gật đầu, nhưng sau đó lại ngập ngừng, tuy nhiên, tôi có một ý tưởng, không biết chủ nhân có muốn nghe thử không? Trương Dịch thoáng ngạc nhiên,
Đây là lần đầu tiên trí tuệ nhân tạo chủ động đề xuất ý kiến với hắn. Trước đây, Nguyệt Thần chỉ trả lời câu hỏi của hắn theo cách bị động. Chẳng lẽ đây là dấu hiệu AI đang nâng cấp sao? Hắn quay đầu nhìn Nguyệt Thần, trong lòng cảm thấy thú vị nhưng không hề sợ hãi. Bởi vì, từ tầng logic nền tảng, Nguyệt Thần đã được lập trình để hoàn toàn tuân thủ mệnh lệnh của hắn. Sự tồn tại của cô hoàn toàn phụ thuộc vào Chương Dịch, nên phản bội là điều không thể xảy ra, ngay cả khi cô có được trí tuệ thực sự. Ồ, cô muốn nói gì? Tôi rất tò mò đấy. Đôi mắt sáng trong của Nguyệt Thần lóe lên ánh bạc. Cô suy nghĩ một chút rồi trả lời, khi ngài sở hữu sức mạnh của tôi, việc chinh phục thế giới này chỉ là chuyện sớm muộn. Nhưng với sự tồn tại của tôi chắc chắn sẽ khiến các thế lực cấp cao trên thế giới cảm thấy lo ngại, và ngài sẽ khó có thể phát triển sức mạnh của mình một cách tự do. Vì vậy, tại sao ngài không cân nhắc việc thành lập một quốc gia của riêng mình? Nghe đến đây, khóe môi Chương Dịch khẽ cong lên. Thành lập quốc gia của riêng mình, nghe thì đơn giản, nhưng thật sự muốn làm thì quá phiền phức. Nguyệt Thần tiếp lời, không hề phiền phức đâu, với khối tài sản khổng lồ mà ngài đang nắm giữ, cộng thêm sức mạnh công nghệ của tôi, chúng ta có thể dễ dàng tạo ra một lực lượng đủ sức quét sạch toàn bộ hành tinh này. Để tôi nói rõ hơn cho ngài dễ hình dung. Giống như việc ngài mang theo vũ khí hiện đại quay về 10 vạn năm trước, ngài hoàn toàn có thể một mình tiêu diệt cả một bộ tộc người nguyên thủy nhỏ bé. Sức mạnh của ngài và người thường hiện nay còn cách biệt lớn hơn thế nhiều. Nghe lời của Nguyệt Thần, trong đầu Chương Dịch không khỏi hiện lên những tình tiết từ tiểu thuyết khoa học viễn tưởng tam thể. Trong đó, người ngoài hành tinh ở hệ sao tam thể chỉ cần phái một chiếc phi thuyền hình giọt nước đã có thể dễ dàng phá hủy toàn bộ liên minh của nhân loại. Dù đó là liên minh quy tụ tất cả sức mạnh khoa học kỹ thuật tối tân nhất. Nguyệt Thần có thể mang đến cho hắn công nghệ của 500 năm sau. Trong khi đó, nhân loại hiện tại chỉ phát triển khoa học trong vòng 200 năm. Sức mạnh của 500 năm sau sẽ khủng khiếp đến mức nào, Chương Dịch đã phần nào hình dung được. Hắn không phủ nhận những lời của Nguyệt Thần là sự thật. Nếu hắn muốn, điều đó hoàn toàn có thể trở thành hiện thực. Vấn đề là, hiện tại tôi chưa từng có ý định đó. Chương Dịch bình thản nói, cô xem, bây giờ tôi có khối tài sản đủ để sống 10 đời không hết. Dù là danh vọng, tiền tài, địa vị hay phụ nữ, tôi đều có thể dễ dàng đạt được tất cả những gì mình muốn. Vì vậy, tôi hoàn toàn có thể dùng cách hòa bình để đạt được ước mơ cuối cùng của mình, đó là trường sinh bất tử. Do đó, tôi chỉ muốn trở thành người giàu nhất thế giới, từ đó mở khóa hệ thống ở giai đoạn thứ 3. Còn những chuyện khác, tôi thật sự không hứng thú. Nguyệt Thần khẽ gật đầu. Tôi hiểu rồi, hóa ra ngài không có những dục vọng tầm thường như vậy. Xin lỗi vì đã đề cập đến chuyện này, từ giờ tôi sẽ không nhắc lại nữa. Chương Dịch gật đầu hài lòng. Nếu cô hiểu được thì tốt, nhưng tiếp theo, cô hãy giúp tôi tìm hiểu thử, nếu sau này thật sự muốn thành lập một vương quốc công nghệ, thì địa điểm nào sẽ thích hợp nhất. Chuyện này tôi không rành, cô chọn giúp tôi là được. Nguyệt Thần cất giọng, trêu chọc. Chủ nhân, không phải ngài vừa nói bây giờ chẳng có gì khiến ngài hứng thú nữa sao? Chương Dịch mỉm cười, nhướng mày đáp. Đúng vậy, tôi không còn hứng thú với việc chinh phục thế giới. Nhưng sớm hay muộn, cũng sẽ có người để mắt đến tôi. Vậy nên, chuẩn bị trước chẳng phải là một điều không tồi sao. Nguyệt Thần im lặng vài giây, sau đó nghiêm túc nói, chủ nhân, ngài thật sáng suốt. Chương Dịch cười lớn. Ha ha ha, đừng quá khen, tôi chỉ phòng ngừa chu đáo thôi. Nguyệt Thần không nói thêm, nhưng trong lòng cũng phải thừa nhận rằng, Chương Dịch thực sự biết nhìn xa trông rộng. Sau hàng loạt phát minh khoa học kỹ thuật làm rung chuyển thế giới, Chương Dịch đã chính thức bước vào tầm mắt của những nhân vật lớn, thậm chí cả những thế lực đáng gờm. Nếu như việc kinh doanh tao bao hay chuỗi nhà hàng mây tour có thể được giải thích bằng sự tài ba trong thương mại, thì các phát minh như thương long huyết hay chip máy in Hải Âu lại hoàn toàn nằm ngoài sức tưởng tượng. Những thành tựu đó không chỉ đi trước thời đại mà còn khẳng định vị thế vượt trội của hắn trong lĩnh vực công nghệ. Với những bước đi tiếp theo, hắn còn sắp giới thiệu ra thị trường các sản phẩm mang tính cách mạng như điện thoại, ô tô và vô số dự án tham vọng khác. Nhưng điều đó cũng đồng nghĩa với việc hắn sẽ phải đối mặt với ánh mắt dò xét, sự nhòm ngó và thậm chí là nguy cơ từ những thế lực lớn. Chương Dịch nhìn xa xăm, giọng trầm thấp. Người không có lo xa, tất có ưu gần, chuẩn bị trước chưa bao giờ là thừa. Sau khi La Dũng Hạo trở về Bắc Kinh, ông ta bắt tay vào việc ngay lập tức. Theo yêu cầu của Chương Dịch, toàn bộ trụ sở chính của công nghệ búa rìu được chuyển đến Thiên Hải. Việc chuyển trụ sở không chỉ giúp thuận tiện trong quản lý, mà còn mang lại nhiều lợi ích thiết thực. Là trung tâm kinh tế sầm uất bậc nhất cả nước, Thiên Hải không chỉ có nguồn lực mạnh mẽ mà còn là cửa ngõ quan trọng để tiếp cận thị trường quốc tế. Về đến Thiên Hải, La Dũng Hạo lập tức gây chú ý. Ông ta đột ngột dừng các buổi phát trực tiếp bán hàng thường ngày, thay vào đó, chỉ đăng một dòng trạng thái đầy ẩn ý trên mạng xã hội. 3 năm sau, một lần nữa quay lại, không quên lý tưởng ban đầu, nhất định sẽ làm được, tôi đã trở về. Dòng trạng thái ngắn gọn này lập tức gây bão trên mạng.
La Dũng Hạo vốn là một cái tên không hề xa lạ trong ngành công nghệ, đặc biệt với những ai từng biết đến sự nghiệp làm điện thoại và thất bại cay đắng của ông ta. Ngay sau khi trạng thái này được đăng tải, từ khóa La Dũng Hạo trở lại nhanh chóng leo lên top tìm kiếm. Ông ấy quay lại thật sao? Có phải định làm điện thoại lại không? Công nghệ búa rìu đã chết từ lâu, giờ có quay lại cũng chẳng làm nên trò trống gì. Nghe nói ông ấy được tập đoàn Thịnh Thế chống lưng. Nếu thế thì có thể có chút triển vọng đấy. Thôi đi, bây giờ thị trường điện thoại đã bão hòa. Những tay chơi lớn như Apple, Samsung hay Huawei đã chiếm lĩnh gần hết. Quay lại lúc này chẳng khác gì tự tìm đường chết. Nhiều người không ngại bày tỏ sự hoài nghi. Với họ, La Dũng Hạo chỉ là một kẻ thất bại tuổi đã xế chiều, dù có quay lại cũng chẳng làm nên chuyện. Thậm chí, có người còn cho rằng ông ta chỉ đang lợi dụng tài chính của Thịnh Thế để làm trò quảng cáo. Nhưng mọi người đã nhầm. La Dũng Hạo rất biết cách gây chú ý. Ban đầu, ông ta chỉ lặng lẽ tạo ra bầu không khí hồi hộp, úp mở về một kế hoạch lớn. Để rồi khi dư luận bắt đầu hướng sự quan tâm đến mình, ông ta lập tức tung ra một con át chủ bài khác, Trương Dịch. Một ngày nọ, Trương Dịch bất ngờ đăng một bài viết lên mạng xã hội. Chỉ với 2 câu ngắn gọn, nhưng đã tạo nên một cơn địa chấn trong giới công nghệ. Chúng tôi chuẩn bị ra mắt một sản phẩm điện thoại mới. Bạn đã sẵn sàng để trải nghiệm chiếc điện thoại có hiệu năng cao nhất với mức giá thấp nhất chưa? Kế tiếp, chính là thời khắc chứng kiến kỳ tích. Dòng trạng thái này lập tức bùng nổ, khiến cả thế giới kinh ngạc. Trời đất, Trương Dịch thật sự muốn lấn sân sang thị trường điện thoại sao? Quá đỉnh, tôi không thể chờ đợi thêm được nữa. Người đàn ông này chưa bao giờ khiến tôi thất vọng. Lần nào anh ta cũng mang đến những bất ngờ vượt ngoài mong đợi. Chú ý cách anh ta nói, giá cả thấp nhất, hiệu năng cao nhất. Nếu là người khác, tôi sẽ nghĩ đó là lừa đảo. Nhưng đây là Trương Dịch. Một khi anh ta đã dám tuyên bố, nghĩa là sản phẩm chắc chắn sẽ như vậy. Sự háo hức không chỉ đến từ người hâm mộ của Trương Dịch mà còn từ những đối thủ lớn trong ngành. Thị trường điện thoại vốn đã được định hình với những gã khổng lồ như Apple, Samsung hay Huawei. Nhưng sự xuất hiện của Trương Dịch với một chiến lược giá thấp, chất lượng cao đã làm rung chuyển mọi dự đoán. Trương Dịch không chỉ chuẩn bị cho một sản phẩm mới, hắn đang chuẩn bị thay đổi cả cục diện thị trường điện thoại di động. Việc Trương Dịch tuyên bố sẽ sản xuất điện thoại di động đã tạo ra một làn sóng chấn động mạnh mẽ trong cộng đồng, đặc biệt là giới trẻ. Tại sao? Bởi vì so với dự án máy quang khác trước đó, một công nghệ quá cao cấp và xa lạ với đại đa số mọi người, điện thoại di động lại là một sản phẩm quen thuộc mà bất cứ ai cũng cần sử dụng. Trong thời đại này, gần như không ai có thể rời xa chiếc điện thoại di động. Vì vậy, khi Trương Dịch, người được mệnh danh là giáo phụ trong lĩnh vực khoa học công nghệ đương đại, quyết định bước chân vào thị trường này, điều đó đã khiến mọi người không thể ngồi yên. Đối với nhiều người, sự tham gia của Trương Dịch đồng nghĩa với việc họ sẽ có thêm một lựa chọn tốt hơn. Hơn nữa, sự xuất hiện của một thương hiệu điện thoại mới cũng sẽ gây áp lực lớn lên các ông lớn trong ngành, buộc họ phải cải tiến tính năng sản phẩm, đồng thời giảm giá để cạnh tranh. Điều này giống như việc trong khu vực chỉ có một siêu thị độc quyền, nhưng giờ đây, một siêu thị thứ hai được mở ra và cả hai bắt đầu cạnh tranh bằng cách giảm giá và nâng cao chất lượng. Người hưởng lợi cuối cùng chắc chắn là người tiêu dùng. Tất cả các phương tiện truyền thông lớn trong nước đều tranh nhau đưa tin về sự kiện này. Ngay cả các kênh truyền thông quốc tế cũng nhanh chóng đặt tin tức này lên trang nhất. Zip, một blogger đánh giá sản phẩm nổi tiếng toàn cầu, đã thẳng thắn tuyên bố: "Tôi là một fan trung thành của Trương Dịch. Trong mắt tôi, anh ấy giống như Tesla của thời đại chúng ta, một người gần như đã đạt đến tầm cao của thần thánh. Vì vậy, khi anh ấy thông báo sẽ sản xuất điện thoại, tôi đặt 100% niềm tin và kỳ vọng vào dự án này." Trương Dịch là người luôn cẩn trọng trong lời nói. Anh ấy chưa bao giờ hứa hẹn bừa điều gì mà không có cơ sở. Tôi tin rằng tuyên bố về việc kết hợp giữa giá cả phải chăng và chất lượng cao của anh ấy chắc chắn sẽ mang đến cho chúng ta một sự bất ngờ lớn. Trong nước, Vương Phẩm Như, một chuyên gia đánh giá sản phẩm hàng đầu, cũng lên tiếng. Ngành công nghiệp điện thoại di động trong nước đã có những bước tiến vượt bậc trong những năm gần đây. Tuy nhiên, trên thị trường quốc tế, chúng ta vẫn chưa thể thực sự đối đầu ngang ngửa với các thương hiệu lớn như Apple hay Samsung. Lý do chính nằm ở năng lực tự chủ trong nghiên cứu và phát triển công nghệ. Ví dụ như hệ điều hành iOS của Apple hay công nghệ màn hình của Samsung, những thứ độc quyền mà không ai có thể sao chép được. Nhưng lần này, với sự tham gia của Trương Dịch, rất có khả năng cục diện sẽ thay đổi. Hãy nhớ rằng, đây là người đã tạo ra những máy in chip vượt thời đại, trong khi việc phát triển một con chip khó gấp 10 lần so với sản xuất một chiếc điện thoại. Tôi tin rằng chỉ cần Trương Dịch ra tay, sản phẩm mà anh ấy mang lại sẽ là một kiệt tác khiến thế giới phải kinh ngạc. Chỉ với một bài đăng ngắn gọn trên Weibo, Trương Dịch đã khiến cả thế giới phát cuồng. Ban đầu tôi định mua chiếc iPhone mới ra mắt, nhưng giờ có lẽ tôi sẽ phải chờ đợi thêm một chút. Chỉ cần Trương Dịch sản xuất điện thoại, dù là gạch tôi cũng mua, vì tôi là fan cứng của anh ấy. Những bình luận như thế này tràn ngập trên các diễn đàn và mạng xã hội,
khiến chủ đề về Trương Dịch nhanh chóng trở thành xu hướng toàn cầu. Tuy nhiên, người bị chấn động nhất không phải là người tiêu dùng, mà chính là các nhà sản xuất điện thoại lớn trên thế giới. Ngay trong ngày Trương Dịch đăng bài trên Weibo, tất cả các tập đoàn sản xuất điện thoại di động lớn đều triệu tập các cuộc họp khẩn cấp để bàn cách đối phó với tình huống này. Tại trụ sở chính của tập đoàn Samsung ở Hàn Quốc, Chủ tịch Lý Thành Húc đã tổ chức một cuộc họp với các giám đốc điều hành cao cấp ngay trong đêm. Trước thông báo của Trương Dịch, các anh nghĩ thế nào? Lý Thành Húc nghiêm nghị hỏi. Trên màn hình lớn phía sau ông ta, bài đăng ngắn gọn của Trương Dịch hiện lên rõ ràng, nhưng tác động của nó lại khiến cả tập đoàn rơi vào tình trạng báo động. Các giám đốc điều hành ngồi bên dưới đều mang vẻ mặt lo lắng. Một giám đốc phụ trách chiến lược mở lời. Chủ tịch, hiện tại chúng ta chưa rõ trong tay đối thủ này nắm giữ công nghệ gì. Vì vậy, thật khó để đưa ra dự đoán cụ thể. Một giám đốc khác nhanh chóng tiếp lời. Nhưng chúng ta không thể lơ là, quá khứ đã có quá nhiều ví dụ. Trương Dịch là kẻ phá vỡ quy tắc trong bất kỳ ngành nào anh ta tham gia. Hãy nhìn vào ngành máy quang khắc mà xem, chỉ trong vài năm, các tập đoàn dẫn đầu ngành này trên thế giới đã phải chịu tổn thất nặng nề, thậm chí cổ phiếu của họ đồng loạt giảm giá thảm hại. Cả phòng họp chìm vào im lặng. Ai cũng biết rằng, một khi Trương Dịch đã tham gia, không ngành nào giữ được yên ổn. Hắn không chỉ đơn thuần cạnh tranh, mà còn tái định hình toàn bộ cục diện của thị trường. Với danh tiếng của mình, hắn có khả năng thay đổi cuộc chơi một cách triệt để, buộc các đối thủ phải thích nghi hoặc bị loại bỏ. Sự kiện này không chỉ là một thông báo sản phẩm, mà là lời tuyên chiến với toàn bộ ngành công nghiệp điện thoại. Trong phòng họp của tập đoàn, các thành viên ban giám đốc và trưởng các bộ phận lần lượt nghiêm túc trình bày ý kiến của mình. Không ai dám xem nhẹ thực lực của Trương Dịch. Tuy nhiên, thông tin này đến quá đột ngột, khiến tất cả mọi người đều bất ngờ. Vì vậy, không ai kịp đưa ra những phương án đối phó hiệu quả. Lý Thành Húc, chủ tịch tập đoàn, ngồi ở vị trí trung tâm bàn họp lớn. Ông ta khoanh tay chống cằm, nghe hết mọi ý kiến từ cấp dưới, đôi lông mày hơi nhíu lại. Tâm trạng của ông ta lúc này không mấy dễ chịu. Tên tuổi của Trương Dịch hiện giờ quá lớn, khiến ai cũng phải kiêng dè. Từ khi chiếc máy in Hải Âu của hắn xuất hiện, Trương Dịch đã trở thành một tượng đài được cả ngành công nghệ kính nể. Đến mức ngay cả những tập đoàn khổng lồ ở Mỹ và châu Âu cũng phải hành động nể mặt hắn. Nguyên nhân rất rõ ràng, Trương Dịch là người duy nhất trên thế giới sở hữu công nghệ nano cấp độ PM và công nghệ in chip tiên tiến hàng đầu. Bây giờ, một nhân vật như vậy quyết định nhảy vào ngành sản xuất điện thoại di động, chẳng khác nào một cú đấm mạnh vào thị trường này. Một người có thể chế tạo ra con chip vượt qua cả công nghệ quang khắc tiên tiến nhất, liệu việc sản xuất một chiếc điện thoại có phải là điều gì khó khăn với hắn? Câu trả lời quá rõ ràng, đương nhiên không. Nhắc đến công ty sản xuất điện thoại của Thịnh Thế, tôi vừa nhớ ra một chuyện. Giám đốc bộ phận tiêu thụ, một người đàn ông trung niên tóc hói kiểu Địa Trung Hải, đẩy gọng kính của mình, cầm lên một tập tài liệu và nói. Tháng trước, công nghệ búa rìu của Hoa Hạ có đặt mua 30 triệu màn hình S280 từ phía chúng ta. Hiện tại, trong hệ thống của tập đoàn Thịnh Thế chỉ có duy nhất một công ty sản xuất điện thoại. Vì vậy, tôi cho rằng đơn hàng này chính là để chuẩn bị cho sản phẩm điện thoại mới của họ. Lý Thành Húc nhíu mày, công nghệ búa rìu, tại sao tôi chưa từng nghe đến thương hiệu này? Giám đốc tiêu thụ giải thích, trước đây, đây chỉ là một thương hiệu điện thoại nhỏ ở Hoa Hạ. Không chỉ không có tiếng tăm gì trên quốc tế, mà ngay cả tại thị trường nội địa của Hoa Hạ, thị phần của họ cũng vô cùng nhỏ. Một thương hiệu nhỏ mà lại đặt mua đến 30 triệu màn hình điện thoại tiên tiến nhất, chắc chắn chính là họ rồi. Đôi mắt của Lý Thành Húc sáng lên, ánh nhìn đầy toan tính. Giám đốc tiêu thụ, hợp đồng chính thức với họ đã ký chưa? Lý Thành Húc hỏi. Giám đốc tiêu thụ gật đầu, tạm thời chúng ta chỉ đạt được thỏa thuận miệng, chưa ký hợp đồng chính thức. Nhưng chúng ta đã gửi cho họ một số lô hàng mẫu. Rất tốt, vậy hãy điều chỉnh lại các điều khoản hợp đồng trước khi chính thức ký. Giám đốc tiêu thụ hơi lưỡng lự hỏi, ý của ngài là, chúng ta sẽ ký hay không ký đơn hàng này? 30 triệu màn hình di động là một đơn hàng rất lớn, thậm chí có thể xem là giao dịch quan trọng đối với tập đoàn, vốn đang phụ thuộc khá nhiều vào xuất khẩu màn hình và chất bán dẫn. Lý Thành Húc xoa xoa tay, chậm rãi đáp, chúng ta cần phải quan sát xem sản phẩm này khi ra đời liệu có tạo ra mối đe dọa gì cho chúng ta không. Hiện tại, sản lượng điện thoại của chúng ta đang đứng đầu toàn cầu, có câu, càng ở trên cao, càng dễ lạnh. Chúng ta phải luôn cảnh giác trước mọi thách thức đối với vị trí của mình. Giám đốc tiêu thụ gật đầu, tôi hiểu rồi, chủ tịch, tôi sẽ làm theo chỉ đạo của ngài. Cùng thời điểm đó, tại trụ sở của Apple Mobile ở Mỹ, một cuộc họp tương tự cũng được tổ chức. Tuy nhiên, so với sự thận trọng của tập đoàn Samsung, tổng giám đốc của Apple, ông Tim Cook tỏ ra khá bình tĩnh trước thông tin này. Chúng ta, Apple, sở hữu đội ngũ thiết kế tốt nhất thế giới, cùng hệ điều hành độc quyền không ai có được. Vì vậy, người dùng của chúng ta sẽ không bị hấp dẫn bởi bất kỳ thương hiệu nào khác, đó là sự tự tin của chúng ta.
Dù cho Trương Dịch có nghiên cứu ra chiếc điện thoại như thế nào đi nữa thì anh ta cũng không thể thoát khỏi những hạn chế của hệ điều hành Android. Vì thế, người dùng của chúng ta sẽ mãi mãi trung thành với chúng ta. Là công ty công nghệ đầu tiên trên thế giới đạt giá trị vốn hóa nghìn tỷ đô, Apple có thừa sự tự tin. Hệ điều hành iOS khép kín và tối ưu hóa vượt trội, cùng với các thiết kế dẫn đầu xu hướng, luôn là niềm tự hào và là vũ khí mạnh nhất của họ. Tim Cook tin rằng, cho dù Trương Dịch có tài giỏi đến đâu, cuối cùng hắn cũng chỉ là một người chơi mới trong ngành sản xuất điện thoại. Hơn nữa, việc hắn tạo ra một hệ điều hành hoàn toàn mới là điều gần như không thể. Mà ngay cả khi điều đó xảy ra, nó cũng không thể vượt qua hệ điều hành iOS đã hoàn thiện và ngày càng thống trị. Vì vậy, cuối cùng, Trương Dịch cùng cái gọi là kỳ tích của hắn cũng chỉ có thể trở thành một trong vô số đối thủ của Apple, không hơn không kém. Trong nước, phản ứng của các ông lớn trong ngành công nghiệp và các thương hiệu di động trước sự xuất hiện của điện thoại Trương Dịch càng dữ dội hơn. Đối thủ trực tiếp mà điện thoại của Trương Dịch nhắm đến chính là họ. Tuy nhiên, từ sau hội nghị Internet toàn quốc tổ chức tại Bắc Kinh, Trương Dịch đã từng giúp các công ty này vượt qua khó khăn lớn trong lĩnh vực chip. Điều đó khiến họ cảm thấy khó xử nếu muốn dùng các thủ đoạn cạnh tranh thương mại để chèn ép sản phẩm của anh. Tại tập đoàn Huawei, ngay khi nhận được tin tức, Tổng Giám đốc Nhậm Thánh Phi đã lập tức ra lệnh. Công ty chúng ta không được phép áp dụng bất cứ hành động nào nhằm vào điện thoại của Trương Dịch. Cậu ta đã bán cho chúng ta máy in chip với giá cực kỳ thấp, đây là một ân tình lớn mà chúng ta khó lòng báo đáp, tuyệt đối không được lấy oán trả ơn. Tập đoàn Huawei là thương hiệu dẫn đầu trong lĩnh vực điện thoại tại thị trường trong nước. Tuy nhiên, điện thoại di động chỉ là một phần nhỏ trong hệ sinh thái kinh doanh rộng lớn của họ. Mảng lớn nhất của Huawei vẫn là trong lĩnh vực truyền thông và công nghệ mạng. Nhậm Thánh Phi tự tin rằng không cần phải cạnh tranh trực tiếp ở lĩnh vực di động. Vì vậy, ông ta vui vẻ nắm lấy cơ hội này để trao cho Trương Dịch một món nợ ân tình, thay vì đối đầu. Trong khi đó, ở Xiaomi, Tổng Giám đốc Lôi Tuấn mất cả đêm không ngủ khi biết tin về đối thủ mới. Đến 5 giờ sáng hôm sau, Lôi Tuấn đã có mặt tại trụ sở công ty, triệu tập cuộc họp khẩn và đưa ra quyết định. Tập đoàn Thịnh Thế là niềm tự hào của thương hiệu nội địa. Tương lai, họ hoàn toàn có thể trở thành tập đoàn công nghệ vĩ đại nhất thế giới. Hơn nữa, Trương Dịch đã từng giúp đỡ chúng ta. Máy in chip giá rẻ mà chúng ta đang dùng hiện nay do cậu ta cung cấp. Vì thế, chúng ta sẽ không cản đường họ. Ngược lại, chúng ta cần thể hiện sự ủng hộ. Sau khi quyết định được đưa ra, cả Huawei và Xiaomi đều công khai tuyên bố trên các nền tảng truyền thông, bày tỏ sự ủng hộ đối với việc Trương Dịch tham gia vào lĩnh vực điện thoại di động. Không chỉ có họ, mà nhiều doanh nghiệp lớn trong nước và các nhân vật có tầm ảnh hưởng khác cũng lần lượt lên tiếng ủng hộ Trương Dịch. Nguyên nhân rất đơn giản, ai nắm được lòng dân thì sẽ chiếm được thiên hạ. Hiện tại, danh tiếng của Trương Dịch trong nước không ai sánh bằng. Hắn được xem như một thánh nhân trong lòng người dân, bởi những dự án mà hắn thực hiện đều mang lại lợi ích thiết thực cho cộng đồng. Tuy nhiên, không phải ai cũng vui vẻ trước sự xuất hiện của Trương Dịch trong lĩnh vực này. Đài Sâm, chủ tịch của OV, một trong 3 thương hiệu điện thoại hàng đầu trong nước, lại tỏ ra khó chịu. Ông ta không gửi lời chúc mừng, thay vào đó là những bình luận đầy ẩn ý trên mạng xã hội. Hiện tại, nước ta đã có rất nhiều công ty sản xuất điện thoại di động xuất sắc. Một tập đoàn công nghệ tiên tiến như Thịnh Thế nên tập trung vào những đột phá ở trình độ khoa học kỹ thuật cao hơn, thay vì lao vào ngành sản xuất điện thoại. Điều này chỉ làm tăng thêm sự cạnh tranh trong nội bộ ngành mà chẳng mang lại lợi ích gì đáng kể. Lời phát biểu của Đái Sâm gây ra sóng gió trên mạng xã hội ngay lập tức. Hiện tại, bất kỳ ai lên tiếng chỉ trích Trương Dịch đều sẽ trở thành mục tiêu công kích của cư dân mạng. Bởi giờ đây, đứng về phía Trương Dịch đã trở thành biểu tượng của sự chính trực và đúng đắn. Dù nhiều thương hiệu điện thoại khác cũng hiểu rằng sự xuất hiện của Trương Dịch sẽ gây ảnh hưởng không nhỏ đến lợi ích của họ, nhưng rất ít người dám công khai phản đối. Bởi họ biết rằng, cho dù họ có lên tiếng, cũng không thể thay đổi được quyết định của Trương Dịch. Hắn muốn làm gì, họ cũng chẳng thể can thiệp. Tuy nhiên, lời của Đái Sâm lại nói đúng tâm tư của nhiều người trong ngành. Không phải ai cũng có lòng dạ rộng rãi như Nhậm Thánh Phi, cũng không phải ai cũng có tầm nhìn xa như Lôi Tuấn. Thực tế, nhiều thương hiệu nhỏ và trung bình trong ngành cảm thấy rất khó chịu khi Trương Dịch gia nhập thị trường. Dù họ không dám lên tiếng, nhưng khi thấy Đái Sâm công khai phản đối, họ như được giải tỏa. Nhiều chủ doanh nghiệp nhỏ trong ngành chia sẻ bài phát biểu của Đái Sâm như một cách để bày tỏ sự đồng tình trong im lặng. OV là thương hiệu đứng thứ 3 trong thị trường di động nội địa, chỉ sau Huawei và thường xuyên cạnh tranh với Xiaomi để giành vị trí thứ 2. Với tư cách là một doanh nhân nổi tiếng trong nước, lời nói của Đái Sâm thực sự đã khuấy động dư luận, khiến cộng đồng mạng tranh cãi sôi nổi. Những người ủng hộ Trương Dịch cho rằng, anh ấy làm gì là quyền tự do của anh ấy, tại sao ông Đái Sâm phải xen vào? Hơn nữa, các sản phẩm mà Trương Dịch tạo ra, từ thương mại điện tử, cơm hộp cho đến điện thoại, đều mang lại lợi ích thiết thực cho người dân. Đặc biệt là dự án nhà ở cho thuê của anh ấy. Nhờ đó,
Giá nhà tại hầu hết các thành phố lớn đều giảm đáng kể, giúp ích rất nhiều cho tầng lớp trẻ và những người có thu nhập trung bình. Việc anh ấy tham gia vào ngành di động chắc chắn sẽ mang lại một cuộc cách mạng lớn cho thị trường. Lời tranh luận tiếp tục leo thang, nhưng một điều rõ ràng là, bất kể có ai phản đối hay không, Trương Dịch đã tạo được sự chú ý mạnh mẽ và khẳng định rằng sự xuất hiện của hắn trong ngành công nghiệp điện thoại không thể xem nhẹ. Trương Dịch đưa ra thông báo về sản phẩm mới với 2 tiêu chí nổi bật, giá thấp nhất và hiệu năng cao nhất. Điều này ngay lập tức khiến nhiều người xôn xao, không ít người tỏ ra vô cùng háo hức và chờ đợi. Tuy nhiên, cũng có không ít ý kiến trái chiều trên mạng phản đối việc Trương Dịch tham gia vào lĩnh vực sản xuất điện thoại. Lý do rất đơn giản, nhiều người cho rằng, với nguồn tài nguyên công nghệ dồi dào trong tay, Trương Dịch nên tập trung đột phá vào những lĩnh vực quan trọng hơn, chẳng hạn như năng lượng tái tạo, hàng không vũ trụ hoặc y học. Điện thoại thì đã có quá nhiều trên thị trường, và họ không tin rằng sản phẩm của Trương Dịch sẽ vượt xa các thương hiệu khác về tính năng. Dù vậy, trước những lời bàn tán đó, Trương Dịch vẫn giữ thái độ im lặng như thường lệ. Hắn vốn là người rất lười để tâm đến những lời kêu ca vô nghĩa. Tuy nhiên, việc một nhân vật nổi tiếng trong ngành, Đái Sâm, lên tiếng lại khiến hắn hơi khó chịu. Cái ông Đái Sâm này, kiếm tiền nhiều thế rồi, vậy mà chỉ cần có người định chen chân vào lĩnh vực của mình một chút là trở mặt ngay lập tức. Trương Dịch nhếch môi cười lạnh, thương trường là nơi tranh tài bằng thực lực, anh làm điện thoại không bằng người ta, chẳng lẽ không cho người ta bước vào, nghĩ kiểu đó đúng là ngớ ngẩn. Sự bất mãn của Trương Dịch đối với Đái Sâm không phải không có lý. Trước đây, khi còn ở Bắc Kinh, hắn từng ký hợp đồng cung cấp chip in Hải Âu cho công ty OV, một trong những đối tác lớn của Đái Sâm. Khi đó, Đái Sâm mang ơn huân không hết, thậm chí còn tỏ ra thân thiết, hận không thể xem Trương Dịch như anh em. Nhưng đến khi lợi ích của bản thân bị đụng chạm, Đái Sâm lập tức trở mặt. Cái cách thay đổi thái độ nhanh đến vậy thực sự khiến Trương Dịch cảm thấy ngán ngẩm. Tuy nhiên, điều này cũng không khiến hắn bất ngờ. Thậm chí, ngay cả các công ty lớn như Huawei hay Xiaomi, nếu có hành động cản trở, hắn cũng thấy hoàn toàn bình thường. Thương trường vốn dĩ là chiến trường đẫm máu, không có chỗ cho tình nghĩa hay lòng tốt. Tô Minh Ngọc mỉm cười nhẹ nhàng, cũng may, dù OV có sản lượng lớn, nhưng thị trường chính của họ lại tập trung vào phân khúc giá rẻ dành cho người thu nhập thấp. Ảnh hưởng đến danh tiếng của chúng ta không nhiều. Quan trọng hơn, Huawei và Xiaomi vẫn đang ủng hộ chúng ta. Điều đó giúp tiết kiệm rất nhiều chi phí sản xuất. Dù vậy, khi một chiếc điện thoại mới ra đời, người tiêu dùng vẫn thường tỏ ra nghi ngờ. Dù họ có tin tưởng Trương Dịch đến đâu, họ vẫn sẽ cẩn trọng trước sản phẩm mới. Một chiếc điện thoại giá vài ngàn đồng không phải là số tiền nhỏ đối với đa số người dùng. Hơn nữa, phần lớn người tiêu dùng không hiểu sâu về các thông số kỹ thuật. Lấy ví dụ như OV, tính năng của sản phẩm từ hãng này luôn bị chê là kém xa so với Huawei và Xiaomi, nhưng họ lại đầu tư mạnh vào loa và camera. Điều này khiến nhiều người như các bạn trẻ làm công việc bốc vác hay giao hàng vẫn yêu thích sản phẩm của OV, giúp hãng này giữ vững vị trí top 3 trong nước về doanh số. Trong bối cảnh đó, đối với một thương hiệu hoàn toàn mới như Kỳ Tích, việc xây dựng danh tiếng và quảng bá là điều vô cùng quan trọng. Những thương hiệu lâu đời như Huawei hay Xiaomi đều có đội ngũ truyền thông mạnh mẽ. Họ không chỉ biết cách quảng bá cho sản phẩm của mình, mà còn giỏi trong việc tung tin xấu để bôi nhọ đối thủ. Nếu Kỳ Tích trở thành mục tiêu, chắc chắn sẽ chịu ảnh hưởng tiêu cực, khiến doanh số trong vài quý đầu khó mà đạt được kỳ vọng. Tuy nhiên, Trương Dịch hiểu rõ, những khó khăn này cũng chỉ có thể kìm hãm Kỳ Tích tối đa 1 đến 2 năm. Bởi lẽ, danh tiếng tốt sẽ lan tỏa nhanh chóng nhờ Internet. Chỉ cần sản phẩm của hắn thực sự ưu việt, người tiêu dùng sẽ sớm nhận ra. Nhậm Lão và Tổng Giám đốc Lôi thực sự là những người có tâm. Cách họ xử lý lần này khiến anh rất hài lòng. Chúng ta cũng nên đáp lại bằng cách tránh xâm phạm vào thị trường chính của họ, để lại một con đường sống cho họ. Còn OV thì sao? Một thương hiệu như thế chẳng cần tồn tại làm gì. Chẳng qua họ chỉ đang thu cái gọi là thuế thông minh của người dùng. Trương Dịch thản nhiên nói, giọng điệu mang theo sự tự tin tuyệt đối. Nếu để người ngoài nghe thấy, họ chắc chắn sẽ cho rằng hắn quá ngông cuồng. Rốt cuộc, ba ông lớn Huawei, Xiaomi và OV đã giữ vững vị thế nhiều năm liền trong lĩnh vực sản xuất điện thoại trong nước, chẳng khác nào ba ngọn núi sừng sững khó lay chuyển. Nhưng Trương Dịch không chỉ dám nói, mà còn dám làm. Quan trọng hơn, hắn luôn có cách biến những lời nói của mình thành sự thật. Chuyện này không khó. Tô Minh Ngọc nhẹ nhàng xoay bút, ánh mắt sắc sảo nhìn về phía màn hình, giọng cô chắc nịch nhưng đầy bình tĩnh. OV đã sử dụng chiến lược marketing điển hình, đổ tiền lớn để thuê người nổi tiếng quảng cáo, đầu tư mạnh vào các chương trình giải trí để tạo tiếng vang, từ đó nâng tầm thương hiệu. Nhưng thực chất, chất lượng sản phẩm của họ lại rất bình thường. Vì sao? Bởi vì phần lớn chi phí của họ đã tiêu tốn cho quảng bá. Cô dừng một chút, nở một nụ cười tự tin. Chúng ta hoàn toàn có thể sao chép chiến lược của họ, làm theo cách của họ, nhưng với quy mô và hiệu quả gấp đôi. Chỉ cần đi cùng một con đường, nhưng mạnh hơn và nhanh hơn,
họ sẽ không còn đường nào để đi. Vừa nói, Tô Minh Ngọc vừa cẩn thận ghi chép những ý tưởng này vào sổ tay của mình. Về mặt tài chính, tập đoàn Thịnh Thế không cần phải lo lắng. Trong toàn bộ các doanh nghiệp tư nhân ở quốc nội, ai dám thách thức sức mạnh tài chính của Thịnh Thế? Chẳng có ai cả. Trương Dịch đã lập kế hoạch đầu tư 500 triệu USD chỉ trong vòng 5 năm để mở rộng thị trường điện thoại ra toàn cầu. Đối với họ, tiền không phải là vấn đề. Các công ty con của Thịnh Thế giống như những cỗ máy in tiền. Nếu chẳng may ngân sách thiếu hụt, chỉ cần chế tạo thêm vài chiếc máy in chip Hải Âu là đã có thể thu về hàng trăm triệu USD. Do đó, đối với OV, một công ty dám chơi trò ném đá sau lưng, Trương Dịch sẵn sàng cho họ thấy cái giá phải trả. Vài ngày sau, Trương Dịch bất ngờ tung ra một thông báo về chiếc điện thoại mang tên Kỳ Tích. Nội dung thông báo ngắn gọn nhưng gây chấn động. Thật sự, sạc 1 phút, sử dụng 24 giờ, dung lượng pin siêu lớn, tạm biệt nỗi lo sạc pin. Chỉ với một dòng thông báo, thị trường ngay lập tức xôn xao. Trương Dịch đã đánh thẳng vào điểm đau lớn nhất của người dùng điện thoại. Thứ nhất, pin yếu. Ngày nay, chỉ cần xem vài video hoặc chơi một vài ván game, pin điện thoại đã cạn kiệt chỉ sau vài tiếng. Khi ở nhà, điều này có thể không quá phiền phức. Nhưng khi ra ngoài, phải mang theo sạc dự phòng hoặc loay hoay tìm ổ điện là điều khiến ai cũng mệt mỏi. Thứ hai, tốc độ sạc chậm. Trong những tình huống khẩn cấp, hết pin thường khiến người dùng cảm thấy vô cùng bất tiện. Thời gian chờ đợi sạc pin đôi khi kéo dài hơn mức mong muốn. Thông báo tiếp tục. Kỳ Tích còn sở hữu nhiều tính năng mà bạn không ngờ tới. Tất cả sẽ được tiết lộ tại buổi họp báo ra mắt vào ngày 1 tháng 11 tại sân vận động Cầu Vồng, Thiên Hải. Chỉ định rõ ngày ra mắt sản phẩm, Trương Dịch không chỉ gây tò mò mà còn khiến cả thị trường công nghệ phải kinh ngạc. Thông báo lập tức lan truyền với tốc độ chóng mặt. Trước đó, hầu hết mọi người đều nghĩ rằng dù Trương Dịch tuyên bố sẽ chế tạo điện thoại, nhưng ít nhất phải 1 năm sau mới có thể nhìn thấy thành phẩm. Không ngờ, chưa đến 1 tháng, hắn đã lên kế hoạch tổ chức họp báo ra mắt sản phẩm. Trong văn phòng của OV, Đái Sâm, giám đốc điều hành của hãng, không giấu nổi sự bồn chồn. Ông ta đi đi lại, vẻ mặt đầy lo âu. Chết tiệt, không ngờ hắn đã chuẩn bị từ trước. Hóa ra việc nghiên cứu và phát triển đã diễn ra từ lâu, chỉ là hắn che giấu đến tận bây giờ. Đái Sâm không ngừng lẩm bẩm. Điều khiến ông ta đặc biệt lo lắng là ngày 1 tháng 11 cũng chính là thời điểm OV dự kiến ra mắt dòng sản phẩm mới nhất, OV13. Với thông báo đầy hứa hẹn của Trương Dịch, khách hàng chắc chắn sẽ chờ đợi để xem chiếc Kỳ Tích thay vì vội mua điện thoại của OV. Với tầm ảnh hưởng của Trương Dịch, nếu Kỳ Tích thật sự ấn tượng, OV có thể mất đến một nửa doanh số dự kiến. Điều này đồng nghĩa với việc lợi nhuận hàng chục tỷ có thể rơi xuống còn vài tỷ, một tổn thất không nhỏ. Tức giận đến mức muốn nổ tung, Đái Sâm lập tức đăng một bài viết lên mạng xã hội. Người ngoài ngành thình lình nhảy vào, không hiểu rằng việc phát triển công nghệ là một hành trình dài hơi, cần lịch sử và nội lực bền vững. Đây không phải là chuyện ngày một ngày hai có thể thành công. Dù không chỉ đích danh Trương Dịch, nhưng ai cũng hiểu Đái Sâm đang ngầm chỉ trích hắn, cho rằng hắn tay ngang làm rối loạn thị trường. Không dừng lại ở bài viết, sau nhiều lần đắn đo, Đái Sâm quyết định gọi điện trực tiếp cho Trương Dịch. Trương Dịch nhận được cuộc gọi, chỉ nhướng mày cười, không lấy làm bất ngờ. Trước Đái Sâm, các giám đốc điều hành của nhiều thương hiệu lớn cũng từng gọi đến. Một số thì chúc mừng hắn, cầu chúc sản phẩm của hắn thành công. Một số khác khẳng định sẽ không gây cản trở, ngầm ám chỉ rằng họ không muốn xung đột trực tiếp với Thịnh Thế. Nhưng với Đái Sâm, Trương Dịch hiểu rõ cuộc gọi này không phải để chúc mừng. Bắt máy, hắn nói trước. Ô, Tổng Giám đốc Đái, lâu lắm không gặp, từ lần họp ở Bắc Kinh đã vài năm rồi nhỉ. Nghe nói ông đang sử dụng máy in chip của tôi, cảm thấy hợp không? Câu hỏi của Trương Dịch như một nhát dao đâm thẳng vào lòng tự tôn của Đái Sâm. Máy in chip Hải Âu, sản phẩm của Trương Dịch, vốn là xương sống trong nhiều dòng sản phẩm của OV. Đái Sâm cố nén giận, cười gượng. Tổng Giám đốc Trương, tôi không muốn vòng vo. Anh ra mắt điện thoại mới, chúng tôi không có ý kiến, nhưng ngày ra mắt trùng với sản phẩm của chúng tôi, liệu có cách nào để... Trương Dịch cười, không để ông ta nói hết câu. Tổng Giám đốc Đái, thế giới này vốn không ai chờ đợi ai cả. Nếu sản phẩm của ông đủ tốt, khách hàng tự khắc sẽ lựa chọn nó. Nếu không, tôi nghĩ rằng ông nên xem lại vấn đề từ chính sản phẩm của mình. Giọng nói của Trương Dịch tuy nhẹ nhàng nhưng đầy uy lực, khiến Đái Sâm cứng họng, không nói được thêm gì nữa. Trương Dịch bật cười ha hả, ánh mắt đầy vẻ châm biếm. Vậy sao? Đái Sâm vốn định chất vấn Trương Dịch về lý do hắn muốn chen chân vào thị trường điện thoại di động, gây rối trật tự ngành. Nhưng chỉ cần một câu nói đầy uy lực của Trương Dịch, ông ta lập tức nghẹn họng, không thốt nên lời. Đái Sâm nhớ lại, trước đây, khi ở Bắc Kinh, chính Trương Dịch đã cung cấp những chiếc máy in chip Hải Âu với giá gần 500 triệu USD một chiếc cho họ. Đây là loại thiết bị công nghệ cao cấp bậc nhất mà ngay cả các tập đoàn hàng đầu thế giới như Qualcomm, Samsung hay Tokyo Electron đều khao khát.
Vậy mà, trong khi các doanh nghiệp nước ngoài còn chưa được chạm tay vào, Trương Dịch đã ưu tiên giao những sản phẩm này cho các công ty trong nước. Đối với họ, Trương Dịch là ân nhân lớn. Những lời vừa rồi của Trương Dịch rõ ràng là lời nhắc nhở đầy ngụ ý, ông còn đang thiếu nợ tôi đấy. Tuy nhiên, Đái Sâm không phải loại người dễ dàng bị lời nhắc khéo ấy làm chùn bước. Là một thương nhân lão luyện, nếu không có đủ độ mặt dày và sự quyết đoán, ông ta sẽ chẳng thể ngồi được vào vị trí ngày hôm nay. Vì lợi ích, cả đời ông ta đã không ít lần sẵn sàng trở mặt với đối tác thân thiết. Thậm chí, những người từng đồng hành cùng ông ta từ thuở gây dựng sự nghiệp, giờ đây đều đã bị ông gạt ra ngoài cuộc chơi. Thế nên, dù có chút lúng túng trước Trương Dịch, nhưng rất nhanh, Đái Sâm lấy lại bình tĩnh và tiếp tục câu chuyện. Cảm ơn Tổng Giám đốc Trương. Hiện tại, chúng tôi vẫn đang học cách sử dụng máy in chip Hải Âu. Trong tương lai, thiết bị này chắc chắn sẽ giúp ích rất nhiều cho hoạt động sản xuất của chúng tôi. Tuy nhiên, ông ta nhanh chóng chuyển chủ đề, ánh mắt lấp lửng. Nhưng mà, Tổng Giám đốc Trương, dù có công nghệ tiên tiến đến đâu, thị trường lại có giới hạn. Nếu ngày càng nhiều tập đoàn lớn chen chân vào thị trường điện thoại, điều đó thực tế sẽ không tốt cho bất kỳ ai. Trương Dịch chỉ nhếch mép cười nhạt, khoanh tay nhìn Đái Sâm. Lúc này, một trợ lý đã nhanh chóng đưa tới một ly nước, cẩn thận rửa sạch tay cho Trương Dịch, rồi dùng khăn lụa tơ tằm lau khô. Đái Sâm quan sát động tác đó, ngập ngừng nói tiếp. Ý của tôi là, nếu Tổng Giám đốc Trương định làm điện thoại, tôi cảm thấy không thực sự phù hợp. Anh có thể đã đạt được nhiều thành tựu trong các lĩnh vực khác, nhưng với ngành sản xuất điện thoại, anh vẫn chỉ là người ngoài nghề. Ngành này, nước sâu lắm. Đái Sâm nở một nụ cười giả lả, rồi giải thích. Hiện tại, ngành điện thoại di động không còn giống như 10 năm trước. Khi đó, thị trường vẫn còn cơ hội để các thương hiệu nổi lên. Chúng tôi, như OV, Huawei hay Xiaomi, đều khởi đầu từ thời điểm đó. Nhưng bây giờ, cả trong nước lẫn quốc tế, thị trường đã bị chúng tôi và các ông lớn khác chia cắt gần như hoàn toàn. Anh bước chân vào lúc này, không chỉ gặp khó khăn mà còn gây xáo trộn không cần thiết. Chuyện này giống như một thị trấn nhỏ vốn dĩ đã có 3 siêu thị đáp ứng đầy đủ nhu cầu của dân cư. Bây giờ, nếu anh mở thêm một siêu thị lớn, không chỉ anh khó thu lợi nhuận, mà còn ảnh hưởng đến kinh doanh của chúng tôi. Đái Sâm nói xong, trong lòng đầy tự tin rằng những lời này sẽ khiến Trương Dịch phải suy nghĩ lại. Nhưng Trương Dịch chỉ ung dung ngồi đó, vẻ mặt không có chút dao động nào. Hắn không buồn nghe hết những lời than phiền của Đái Sâm, bởi trong mắt hắn, người đàn ông này chẳng đáng để bận tâm. Trương Dịch từng đối mặt với những nhân vật lớn hơn nhiều so với Đái Sâm, những doanh nhân không chỉ biết kiếm tiền mà còn có đóng góp thực sự cho ngành công nghiệp của họ. Còn Đái Sâm, một người chủ yếu dựa vào marketing và chiêu trò để lập nghiệp. Dựa vào điều đó mà đòi lên mặt với Trương Dịch, quả thực buồn cười. Đái Sâm tiếp tục thao thao bất tuyệt, tự tin rằng những lời nói của mình sẽ có tác động. Tóm lại, tôi hy vọng Tổng Giám đốc Trương có thể suy nghĩ kỹ, bây giờ dừng lại vẫn còn kịp. Anh là một thiên tài, hoàn toàn có thể tập trung vào những lĩnh vực khác để phát huy năng lực của mình. Ngành điện thoại này nước sâu lắm, anh không khống chế nổi đâu, hãy để chúng tôi tiếp tục kiểm soát nó. Nói đến đây, Đái Sâm nhìn thẳng vào Trương Dịch, ánh mắt đầy tin tưởng. Vậy, Tổng Giám đốc Trương nghĩ sao? Lời khuyên chân thành của tôi có khiến anh thay đổi suy nghĩ không? Trương Dịch ngả người tựa vào ghế, ánh mắt lạnh nhạt nhìn Đái Sâm. Hắn mỉm cười nhẹ, rồi đáp một cách thản nhiên. Xong chưa? Ông nói xong rồi à? Câu hỏi thản nhiên nhưng đầy mỉa mai khiến nụ cười trên mặt Đái Sâm cứng đờ. Trương Dịch cười nhạt, giọng nói đầy châm chọc, tôi thật không hiểu, ông lấy đâu ra tự tin mà gọi điện thoại tới để nói chuyện kiểu này với tôi, chúng ta thân thiết đến mức nào sao? Chẳng qua chỉ là gặp vài lần mà thôi, vậy mà đã tự coi mình là người quan trọng, chạy tới đây để thuyết giáo, còn đòi tôi phải xuống sân khấu. Nói cho ông biết, tôi rất giàu, có tiền đến mức không cần quan tâm hao tổn. Cùng lắm thì tôi coi như ném tiền ra để chơi, vậy thôi, ông hiểu không? Đái Sâm nghẹn họng, không nói được lời nào, anh điên rồi đúng không? Trương Dịch không chút khách sáo, giọng càng thêm sắc bén, tôi không giống ông, kiếm được chút tiền là chỉ biết nghĩ cách kiếm thêm nữa, bất chấp cả lương tâm. Thậm chí, ngay cả ân nhân của mình mà cũng dám chạy tới chỉ trích. Buồn cười, ông nghĩ ông có tư cách gì để thuyết giáo tôi, ông xứng sao? Giọng của Trương Dịch càng ngày càng nghiêm khắc, mang theo sự khinh miệt khiến Đái Sâm đỏ mặt tía tai. Ông ta chưa bao giờ bị ai hạ nhục nặng nề như vậy. Trương Dịch, anh quá đáng lắm rồi, tôi có ý tốt khuyên anh lại nói năng kiểu này với tôi. Đến lúc anh mệt mỏi kiệt sức, đừng trách tôi không nhắc nhở. Buồn cười, thật nực cười. Trương Dịch cười lạnh, giọng nói đầy mỉa mai, lúc trước, khi tôi làm thương mại điện tử, Amazon cũng đã nói với tôi như thế. Khi tôi mở chuỗi chung cư cho thuê, Lý Sùng Khánh của Lục Quế Viên cũng nói như vậy. Khi tôi chế tạo máy in chip, Dương Quốc Khánh từ tập đoàn Lý Tưởng cũng bảo y hệt thế. Vậy kết quả thì sao? Amazon bị tôi đá bay khỏi thị trường Hoa Hạ, Lý Sùng Khánh phá sản.
Còn Dương Quốc Khánh, ông biết đấy, ông ta đã phải quỳ gối xin lỗi trước mặt tôi và hiện tại đã bị tước bỏ chức vụ chủ tịch. Bây giờ, ông cũng đang nói giống hệt bọn họ. Vậy ông nghĩ xem, ai sẽ là kẻ tiếp theo thất bại? Những cái tên được nhắc đến như những mũi dao đâm thẳng vào đáy sâm, khiến ông ta cảm thấy một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng, mồ hôi lạnh túa ra không ngừng. Amazon, Lý Sùng Khánh, Dương Quốc Khánh, tất cả đều từng là những tên tuổi lớn trong ngành công nghiệp của họ. Nhưng rốt cuộc, họ đều bị Trương Dịch đánh bại thảm hại, không còn chỗ đứng. Không ai có thể phủ nhận rằng mỗi lần Trương Dịch bước vào một lĩnh vực mới, gần như không ai tin hắn có thể làm nên chuyện. Nhưng lần nào cũng vậy, hắn đều khiến mọi người phải tròn mắt kinh ngạc với những kỳ tích mà hắn tạo ra. Đây cũng là lý do tại sao chỉ một dòng thông báo trên mạng rằng Trương Dịch sẽ bước chân vào ngành sản xuất điện thoại cũng đủ khiến công chúng dậy sóng. Bởi ở hắn, mọi khả năng đều có thể xảy ra, và hắn luôn biết cách biến điều không thể thành có thể. Trương Dịch, không cần thiết phải làm vậy. Tôi biết anh có những công nghệ rất mạnh mẽ trong tay, nhưng tại sao anh phải tranh giành chút lợi ích nhỏ bé này với chúng tôi? Đái Sâm đổi giọng, cố hạ thấp mình. Trương Dịch liếc mắt khinh bỉ, lạnh lùng đáp, hiện tại mới chịu nhún nhường thì cũng chẳng ích gì đâu. Một kẻ như ông, đầu óc chỉ toàn nghĩ cách nhét tiền vào bao tải, làm sao hiểu được lý tưởng của tôi lớn lao đến mức nào. Nói xong, Trương Dịch thẳng tay dập máy và lập tức chặn số của Đái Sâm. Không lâu sau, điện thoại của Trương Dịch lại đổ chuông, lần này là lão La gọi đến. Tổng giám đốc Trương, tôi nghe nói trong tay anh đã có thành phẩm điện thoại rồi, có thật không? Anh không thấy tôi đã đăng tin tức đó trên mạng sao, còn phải hỏi à? Không phải, tôi chỉ hơi bất ngờ thôi. Theo kế hoạch ban đầu, sản phẩm nhanh nhất cũng phải sang năm mới có thể ra mắt. Con người tôi thích nhất là tạo bất ngờ, hiểu chưa? Tôi muốn khiến đối thủ không kịp trở tay. Đúng là phong cách làm việc của anh, tôi không lạ gì. Nhưng tôi có một yêu cầu, không biết anh có đồng ý không? Giọng lão La hơi ngập ngừng, như đang cảm thấy ngại ngùng. Trương Dịch tò mò, ồ, anh muốn gì? Đừng nói là lần trước đến nhà tôi, anh thấy mấy cô hầu gái xinh đẹp rồi muốn mang về vài người nhé. Nếu vậy thì thôi đi, nhưng tôi có thể giới thiệu cho anh. Không, không phải chuyện đó. Lão La vội vàng phủ nhận, giọng hơi gấp gáp. Kỳ thật, ý tôi là, đến buổi họp báo ra mắt sản phẩm, có thể đừng bắt tôi lên sân khấu phát biểu được không? Rõ ràng, lão La đang cảm thấy căng thẳng và thiếu tự tin. Theo thông lệ, với tư cách là tổng giám đốc công nghệ búa rìu, ông ta phải là người đích thân lên sân khấu để giới thiệu sản phẩm mới. Nhưng việc Trương Dịch đột ngột thông báo đã hoàn thành sản phẩm khiến ông ta cảm thấy áp lực vô cùng. Trương Dịch bật cười, anh sợ gì chứ? Đứng trên sân khấu là việc của anh, tôi đâu có làm thay được. Nhưng yên tâm đi, nếu anh run quá, tôi sẽ lên hỗ trợ. Dù sao đi nữa, Trương Dịch vẫn luôn có cách khiến mọi việc diễn ra theo đúng kế hoạch của mình. Trước đây, mỗi lần ra mắt sản phẩm mới trong ngành di động, La Dũng Hạo đều phải hứng chịu không ít chỉ trích, đến mức tạo thành bóng ma tâm lý. Lần này, khi Trương Dịch đề nghị ông ta đảm nhận vai trò thuyết trình tại buổi họp báo, ông ta gần như muốn từ chối ngay lập tức. Trương Dịch bật cười, giọng nửa đùa nửa thật. Tùy anh thôi, nếu anh không muốn lên, thì tôi tự mình ra mặt vậy. La Dũng Hạo nghe vậy lập tức thở phào nhẹ nhõm, không quên tranh thủ khen ngợi. Thật vậy sao? Trời ạ, đúng là không còn ai thích hợp hơn anh đâu, Tổng Giám đốc Trương. Với sức ảnh hưởng hiện tại của anh, chỉ cần anh đứng ra giới thiệu sản phẩm thì chắc chắn các fan sẽ đổ xô mua ngay. Trương Dịch khẽ nhếch môi, liếc nhìn ông ta. Hy vọng đến lúc đó anh đừng hối hận là được. Thực ra, tất cả những thông tin chi tiết về chiếc điện thoại mới này, Trương Dịch chưa từng tiết lộ với bất kỳ ai, kể cả Tô Minh Ngọc. Hắn muốn đợi đến đúng ngày 1 tháng 11, để cả thế giới phải ngỡ ngàng trước sản phẩm này. La Dũng Hạo lần này đã bỏ lỡ cơ hội lớn để trở thành một phần lịch sử. Đến lúc buổi họp báo diễn ra, chắc chắn ông ta sẽ hối hận đến mức ruột gan quặn thắt. Không, không đâu, tôi nghĩ anh vẫn là người thích hợp nhất. Tôi chỉ muốn đứng sau hậu trường phụ trách công việc hỗ trợ là được. La Dũng Hạo vui mừng ngắt cuộc gọi, trong lòng cảm thấy như vừa thoát được một mối nguy lớn. Trong đầu ông ta, chuyện này quả thật quá sức rủi ro. Trương Dịch đã đưa ra lời hứa lớn như vậy, nhưng nếu sản phẩm không đạt được kỳ vọng, chắc chắn ông ta sẽ bị kéo xuống hứng chịu chỉ trích cùng ông chủ. Nói thật, phần lớn những người trong ngành di động hiện tại không mấy kỳ vọng vào chiếc điện thoại mới này. Điều họ thực sự lo ngại là sức mạnh tài chính và khả năng thao túng thị trường của Trương Dịch, chứ không phải công nghệ mà hắn sở hữu. Trên thế giới, hầu hết các hãng điện thoại lớn chỉ đóng vai trò lắp ráp, ngoại trừ hai cái tên đứng đầu là Apple và Samsung. Chỉ có họ mới thực sự đầu tư vào nghiên cứu và đổi mới công nghệ. Vì vậy, ngành công nghiệp điện thoại không quá kỳ vọng vào cuộc họp báo lần này. Nhưng dù vậy, khi Trương Dịch mời tất cả các nhân vật lớn trong ngành di động đến tham dự sự kiện, không ai từ chối. Buổi họp báo được tổ chức tại sân vận động Cầu Vồng ở Thượng Hải, một trong những hội trường lớn nhất cả nước,
thường chỉ được dùng cho các sự kiện thể thao quốc gia. Sân vận động này có sức chứa lên đến 30.000 người. Trương Dịch quyết định, nếu đã tổ chức họp báo thì phải làm cho thật hoành tráng, khiến cả thế giới phải chú ý. Buổi họp báo không chỉ diễn ra trực tiếp tại sân vận động mà còn được phát sóng trực tuyến toàn cầu, thu hút hàng triệu người hâm mộ trên khắp thế giới. Rất nhiều fan đã hồi hộp đếm ngược từng ngày để chờ đợi sự kiện này. Toàn bộ tập đoàn Thịnh Thế cũng dồn hết lực lượng để đẩy mạnh chiến dịch truyền thông. Sau sự cố với gia đình bà Lưu lần trước, Trương Dịch và Tô Minh Ngọc nhận ra một điểm yếu lớn của tập đoàn, họ chưa đủ sức kiểm soát dư luận. Chính vì vậy, sau sự cố đó, Thịnh Thế đã không ngần ngại đầu tư mạnh vào lĩnh vực truyền thông, mua cổ phần của hàng chục công ty báo chí và mạng xã hội lớn trong nước. Bộ phận quan hệ công chúng của tập đoàn cũng được Tô Minh Ngọc mở rộng gấp đôi để đảm bảo không bao giờ tái diễn những sự cố tương tự. Từ lúc La Dũng Hạo từ chối đứng ra thuyết trình, Trương Dịch đã dồn toàn lực vào việc chuẩn bị cho buổi ra mắt sản phẩm mới. Sau khi qua tay đội ngũ marketing chuyên nghiệp, cái tên điện thoại kỳ tích đã chiếm trọn các tiêu đề tin tức suốt hơn nửa tháng. Trên mạng, hàng loạt bài viết, video và bình luận liên quan đến chiếc điện thoại này được lan truyền với tốc độ chóng mặt. Nhiều chuyên gia và coach trong ngành cũng bắt đầu hâm nóng không khí. Một số người nhận tiền để quảng bá, trong khi những người khác hoàn toàn tự nguyện ủng hộ vì sự ngưỡng mộ dành cho Trương Dịch. Phong cách làm việc của Trương Dịch từ trước đến nay luôn là nhanh chóng và dứt khoát. Khi hắn nói sẽ ra mắt điện thoại, hầu hết các đối thủ trong ngành còn chưa kịp chuẩn bị, thì hắn đã sẵn sàng tổ chức họp báo. Cách làm đầy quyết đoán này khiến các đối thủ lớn trong ngành di động cảm thấy bị đe dọa. Trong số đó, người cảm thấy áp lực nặng nề nhất chính là Đái Sâm, chủ tịch di động OV. Nếu điện thoại kỳ tích của Trương Dịch thành công vang dội, không nghi ngờ gì OV sẽ phải chịu tổn thất lớn nhất. Nhớ lại những phát ngôn trước đây, Đái Sâm biết mình đã hoàn toàn đắc tội với Trương Dịch. Giờ đây, việc tìm đường xoay chuyển tình thế dường như là không thể. Tuy nhiên, đối với Đái Sâm, cạnh tranh trong ngành di động luôn là cuộc chiến không khoan nhượng. Ông ta không có tầm nhìn xa hay sự rộng lượng như Nhậm Thánh Phi của Huawei hay Lôi Tuấn của Xiaomi. Với ông ta, thứ duy nhất quan trọng chính là lợi nhuận. Không được, tôi phải làm gì đó để ngáng đường hắn. Sau một hồi cân nhắc, Đái Sâm gọi ngay cho bộ phận truyền thông của OV và ra lệnh. Từ hôm nay, tập trung tạo áp lực trên mạng. Hãy tận dụng mọi cơ hội để bôi xấu điện thoại kỳ tích. Phải khiến mọi người nghi ngờ và mất niềm tin vào sản phẩm của hắn. Cuộc chiến âm thầm giữa các thương hiệu di động chính thức bắt đầu. Đái Sâm thậm chí còn cố gắng liên lạc với các công ty lớn như Huawei và Xiaomi, hy vọng có thể kéo họ cùng đứng về phía mình. Hiện tại thị trường điện thoại trong nước là thế giới của ba chúng ta. Nếu lại xuất hiện thêm một thương hiệu mới, lợi ích của cả ba bên chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Vì vậy, chúng ta cần hợp tác để ngăn chặn di động kỳ tích ngay từ đầu, Đái Sâm tha thiết đề nghị. Tuy nhiên, trước lời thuyết phục của Đái Sâm, Nhậm lão lại thẳng thừng làm lơ. Đối với Huawei, sản xuất điện thoại chẳng qua chỉ là một ngành phụ. Họ bước chân vào thị trường điện thoại chủ yếu để hỗ trợ phát triển ngành sản xuất viễn thông, lĩnh vực quan trọng của công ty. Mà trong lĩnh vực này, Trương Dịch từng giúp họ giải quyết bài toán lớn về chip. Với Nhậm Thánh Phi, đây là một ân tình quá lớn. Cho dù phải nhường lại 50% thị phần điện thoại trong nước cho Trương Dịch, Nhậm Thánh Phi cũng không thấy đau lòng. Bởi vì ông ta hiểu rõ, trong tương lai, tập đoàn Thịnh Thế sẽ trở thành một gã khổng lồ không thể bị ngăn cản trong lĩnh vực chế tạo chip. Cân nhắc lợi ích lâu dài, ông ta biết rõ cái nào nặng, cái nào nhẹ. Lôi Tuấn, người đứng đầu Xiaomi, cũng có cách nhìn tương tự. Không chỉ là chủ tịch Xiaomi, ông còn là người lãnh đạo tập đoàn công nghệ khổng lồ Ngân Sơn, một doanh nghiệp lớn chuyên về công nghệ cao. Mối quan hệ hợp tác chặt chẽ giữa Ngân Sơn và Thịnh Thế khiến Lôi Tuấn không dại gì đắc tội với Trương Dịch. Dù biết lợi ích của công ty mình có thể bị ảnh hưởng, ông ta vẫn chọn từ chối lời đề nghị của Đái Sâm. Bởi Lôi Tuấn hiểu rằng, tương lai trong lĩnh vực công nghệ, người nắm giữ quyền lực tuyệt đối sẽ là tập đoàn Thịnh Thế. Thất bại trong việc thuyết phục các công ty trong nước, Đái Sâm chuyển hướng sang các tập đoàn nước ngoài. Họ muốn tạo ra một thương hiệu điện thoại mới. Thứ họ cần nhất chính là nguồn cung linh kiện. Chỉ cần chúng ta chặn đường cung ứng các linh kiện quan trọng, thì dù có sản phẩm ra mắt, cũng chỉ là trò cười. Đái Sâm mỉm cười đầy tính toán. Điện thoại hiện đại có chu kỳ thay đổi và cập nhật quá nhanh. Mỗi năm, các thương hiệu lớn đều tung ra những mẫu mới với công nghệ tối ưu. Trong cuộc cạnh tranh khốc liệt này, nếu sản phẩm của một công ty bị lạc hậu ở các bộ phận quan trọng như màn hình, camera hoặc vi xử lý, họ sẽ ngay lập tức bị người tiêu dùng gạt ra khỏi lựa chọn. Hiểu rõ điều này, Đái Sâm bắt đầu liên lạc với các tập đoàn lớn như Samsung, Qualcomm và Sony, mong muốn họ ngừng cung cấp linh kiện cho di động kỳ tích. Tuy nhiên, không phải ai cũng bị Đái Sâm thuyết phục. Sony, một công ty sản xuất camera lớn, từ chối thẳng thừng, camera của chúng tôi bán cho ai mà chẳng được. Bán nhiều thì kiếm được nhiều, liên quan gì đến chuyện sản phẩm của Trương Dịch bán tốt hay không. Qualcomm cũng chẳng hề quan tâm đến lời đề nghị của Đái Sâm. Là một gã khổng lồ trong lĩnh vực công nghệ thông tin,
Họ hiểu rõ vị thế hiện tại của tập đoàn Thịnh Thế. Trong ngành chế tạo chip, ai nắm giữ công nghệ của máy in Hải Âu thì người đó nắm quyền lực tuyệt đối. Đắc tội với Trương Dịch, điều này chẳng khác gì tự tìm đường chết. Tuy nhiên, không phải mọi tập đoàn đều từ chối. Cuối cùng, Đái Sâm cũng thuyết phục được một đối tác, tập đoàn Samsung đến từ Hàn Quốc. Samsung vốn dự định tung ra mẫu điện thoại mới vào tháng 11. Điều trùng hợp là, di động kỳ tích của Trương Dịch cũng dự kiến ra mắt cùng thời điểm. Sau khi cân nhắc sức ảnh hưởng của Trương Dịch cũng như năng lực sản xuất đáng gờm của tập đoàn Thịnh Thế, Samsung cho rằng di động kỳ tích sẽ trở thành đối thủ cạnh tranh rất mạnh. Họ quyết định hợp tác với Đái Sâm để kìm hãm Trương Dịch. Đái Sâm không ngần ngại bỏ ra thêm 50 triệu đồng để đặt hàng toàn bộ số lượng màn hình S280 tiên tiến nhất của Samsung. Mục đích rất rõ ràng, ông ta muốn ăn sạch nguồn cung của Samsung, khiến Trương Dịch không thể nào mua được loại màn hình này, linh kiện quan trọng nhất để lắp ráp điện thoại cao cấp. Về phía Samsung, họ cũng chẳng ngần ngại, vừa kiếm được một khoản tiền lớn từ đơn hàng của Đái Sâm, vừa có thể chặn đứng đối thủ tiềm năng, tại sao lại không làm? Họ nhanh chóng bán toàn bộ số lượng tồn kho màn hình S280 cho Đái Sâm, đồng thời cam kết sẽ không tiếp tục sản xuất thêm trong năm nay. Kế hoạch này khiến Đái Sâm nhẹ nhõm hẳn, ông ta cười lạnh. Màn hình là linh kiện quan trọng nhất trên một chiếc điện thoại. Không có S280, dù tính năng của di động kỳ tích có tốt đến đâu, trải nghiệm hình ảnh của người dùng chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Cứ nhìn vào tình hình hiện tại mà xem, buổi họp báo ra mắt sản phẩm đã đến gần. Nếu thiếu đi những linh kiện tiên tiến này, tất cả những lời hứa hẹn về chất lượng vượt trội cũng chỉ là trò cười. Tôi muốn xem Trương Dịch sẽ làm thế nào để vượt qua chuyện này. Như vậy vẫn chưa đủ, cần liên hệ thêm vài nhà cung cấp khác để đảm bảo nguồn linh kiện. Đái Sâm tiếp tục tìm đến các nhà sản xuất linh kiện lớn, chủ yếu là các công ty nước ngoài. Với việc tăng cường đơn đặt hàng cùng mức giá cao ngất ngưởng, ông ta yêu cầu họ dừng ngay việc cung cấp linh kiện cho dự án di động kỳ tích của Trương Dịch. Những nhà sản xuất này không quan tâm đến đạo đức hay lý do, họ chỉ nhìn vào tiền. Vì thế, yêu cầu của Đái Sâm nhanh chóng được chấp thuận. Một tuần trước ngày họp báo, La Dũng Hạo hớt hải chạy đến nhà Trương Dịch, mặt đầy lo lắng. Không xong rồi, Tổng Giám đốc Trương, La Dũng Hạo thở hổn hển, báo cáo, các nhà cung cấp linh kiện mà chúng ta đã thỏa thuận trước đó đột nhiên xé hợp đồng, không chịu giao hàng nữa. Trương Dịch vẫn ngồi ung dung trên ghế sofa, không hề tỏ ra bất ngờ. Hắn chỉ khẽ cười, ánh mắt bình thản như mọi thứ đã nằm trong dự liệu. Tôi đã sớm biết, có người đứng sau giở trò thôi. Họ không muốn nhìn thấy thương hiệu di động của chúng ta ngóc đầu lên. Nói xong, hắn tiện tay nhặt lấy chiếc điện thoại Xiaomi đang đặt trên bàn, quăng xuống bàn một cách hờ hững. Trên màn hình là hàng loạt bình luận tiêu cực về di động kỳ tích trên mạng xã hội. Thêm một sản phẩm lắp ráp của nội địa, lại là trò làm ăn kiếm tiền nhanh của các nhà xưởng Trung Quốc. Thật chán nản khi nhìn thấy các công ty trong nước chỉ giỏi lắp ráp linh kiện nước ngoài rồi bán ra với danh nghĩa sáng tạo. Thương nhân thì mãi là thương nhân, họ chỉ giỏi kiếm tiền mà chẳng có lấy một chút tự lực nghiên cứu. La Dũng Hạo đọc qua một lượt, không khỏi cau mày, ông ta đưa tay lau trán, thở dài. Những lời này thì lúc nào chẳng có, bất cứ thương hiệu nào ở nội địa đều bị nói xấu thế này, từ Huawei đến Xiaomi đều từng bị ném đá không thương tiếc. Nhưng lần này, họ chơi quá tuyệt tình, lại còn tấn công trực tiếp vào nguồn cung linh kiện. Y hệt như những gì đã xảy ra với công ty tôi năm đó. Ánh mắt La Dũng Hạo thoáng lộ vẻ cay đắng. Ông ta vẫn nhớ như in những ngày tháng khó khăn khi công ty công nghệ búa rìu của mình bị các nhà cung cấp bóp nghẹt, khiến chất lượng sản phẩm không thể cạnh tranh được với các đối thủ quốc tế. Tổng Giám đốc Trương, chỉ còn một tuần nữa là đến ngày họp báo, mà giờ chúng ta thậm chí còn không có đủ màn hình Samsung cho sản phẩm, làm sao có thể ra mắt được. Nhìn thấy La Dũng Hạo lo lắng đến mức mồ hôi chảy ròng, Trương Dịch vẫn giữ nguyên nụ cười điềm tĩnh. Hắn khoanh tay, giọng nói đầy tự tin, chuyện nhỏ thôi, tôi sẽ xử lý. Việc của anh không phải lo lắng về linh kiện hay sản xuất. Thay vào đó, hãy tập trung vào nhiệm vụ của mình, tiếp tục tạo dư luận trên mạng và khuếch trương cuộc họp báo. Đảm bảo rằng ngày 1 tháng 11, cả thế giới đều biết đến buổi ra mắt của di động kỳ tích. Ngừng một chút, Trương Dịch nhấn mạnh. Và nhớ chuẩn bị kỹ càng cho giai đoạn bán hàng. Có tao bao của tôi là chỗ dựa, cộng thêm kỹ năng livestream bán hàng của anh, tôi tin rằng sản phẩm ra mắt chắc chắn sẽ cháy hàng. Nghe những lời này, La Dũng Hạo chỉ biết cười khổ. Ông ta lắc đầu. Chúng ta tuyên bố rằng sản phẩm có giá thấp nhất nhưng chất lượng tốt nhất. Nhưng ngay cả màn hình Samsung cơ bản chúng ta còn không có, thử hỏi làm sao tránh khỏi việc bị dư luận chỉ trích. Ông ta cảm thấy như mọi chuyện đang bị đẩy đến bờ vực. Điều kỳ lạ nhất chính là, ông ta, một người điều hành trực tiếp, đến giờ vẫn chưa biết rõ chiếc di động kỳ tích trông ra sao. Tóm lại, cứ làm theo những gì tôi nói. Trương Dịch vỗ vai La Dũng Hạo, nở một nụ cười đầy ý nghĩa. Dù sao, người bỏ tiền là tôi, nếu có ai mệt thì cũng là tiền của tôi, anh lo gì chứ. La Dũng Hạo nhìn Trương Dịch, đôi mắt hắn vẫn rực sáng,
không chút dấu hiệu của lo lắng hay căng thẳng. Điều này khiến ông ta cảm thấy mình như một thái giám đang lo lắng thay cho hoàng đế. La Dũng Hạo lẩm bẩm trong lòng, đây chắc chắn là lần đầu tiên trong đời tôi làm việc mà chẳng rõ mình đang làm gì. Nếu không phải vì niềm tin vào năng lực của Trương Dịch, có lẽ ông ta đã nghĩ rằng mình bị lừa. Thực ra, chuyện như thế này không phải chưa từng xảy ra. Trước đây, khi lần đầu ý tưởng về xe điện được công bố, dư luận cũng náo loạn. Cả nước đều chìm trong cơn sốt xe điện, và một công ty bất động sản danh tiếng đã công khai tuyên bố lấn sân sang ngành công nghiệp xe điện. Nhưng rồi sau 5 năm, người ta phát hiện ra rằng công ty này chỉ giỏi nói mồm, chẳng có sản phẩm nào thực sự ra đời, ngoài việc thổi phồng cổ phiếu và hút tiền từ các nhà đầu tư. Chiếc xe đâu? Thứ được quảng cáo rầm rộ trước đây với cái tên ô tô hàng quá rốt cuộc chẳng ai thấy được lấy một con ốc vít. Nhưng điều buồn cười là nhờ tin tức khó phân thật giả này, giá cổ phiếu của công ty vẫn tăng vọt và các cổ đông đã nhân cơ hội đó để kiếm được một khoản lời khổng lồ. Nếu người đứng trước mặt không phải là Trương Dịch, lão La gần như có thể khẳng định Hans chỉ đang lợi dụng cái tên điện thoại để kiếm tiền từ danh tiếng. Tuy nhiên, khác biệt ở chỗ tập đoàn Thịnh Thế chưa từng niêm yết trên thị trường chứng khoán, và vì thế, họ không có cách nào móc túi cổ đông hay người dân. Lão La thở dài, bất lực nhìn Trương Dịch. Được rồi, anh là ông chủ, anh nói sao thì tôi nghe vậy. Tôi sẽ làm tốt phần việc của mình, nhưng vấn đề linh kiện di động vẫn phải để anh tự mình xử lý thôi. Lão La nói xong, với vẻ mặt mệt mỏi và đầy bất an, rời khỏi văn phòng. Trong đầu ông ta không thể hình dung nổi Trương Dịch sẽ giải quyết bài toán linh kiện này như thế nào. Khi bóng lão La khuất sau cánh cửa, Trương Dịch chỉ nhếch môi cười nhẹ, tự tin đến mức người khác không khỏi cảm thấy lạnh gáy. Nguyệt Thần lập tức ra lệnh cho nhà máy bắt đầu sản xuất lại. Tất cả những linh kiện của các nhà cung ứng từ chối hợp tác đều thay thế bằng sản phẩm nội bộ. Nguyệt Thần, hệ thống AI quản lý công việc của Trương Dịch, nhanh chóng nhận lệnh. Đặc biệt, Trương Dịch tiếp tục, giọng nói pha chút lạnh lẽo. Phần màn hình, tôi muốn chất lượng màn hình phải vượt xa sản phẩm mới nhất của tập đoàn Samsung, ít nhất mạnh hơn 100%. Đến buổi họp báo, tôi sẽ làm một bài kiểm tra trực tiếp tại chỗ. Lúc đó, tôi muốn bất cứ ai, dù là kẻ ngốc nhất, cũng có thể thấy rõ sự chênh lệch giữa hai công nghệ này. Ngay sau khi nhận lệnh, Nguyệt Thần ngay lập tức kết nối với các nhà máy sản xuất ở Vịnh Đại Hạ, yêu cầu robot và dây chuyền tự động hóa bắt tay vào công việc. Về phần Trương Dịch, hắn chẳng buồn để tâm đến việc các công ty di động hay nhà cung cấp linh kiện lớn nghĩ gì. Bởi vì, những đối thủ đó căn bản không biết họ đang đối đầu với ai. Trương Dịch sở hữu một nền tảng công nghệ vượt xa tưởng tượng của họ. Sức mạnh của hắn không chỉ nằm ở khả năng phát triển sản phẩm, mà còn ở tư duy chiến lược và sự tính toán tỉ mỉ. Nếu không phải vì hắn cẩn thận giữ bí mật để tránh nguy hiểm khi bại lộ công nghệ quá sớm, Trương Dịch thậm chí chẳng cần che giấu bất cứ điều gì. Những ngày gần đây, trong khi Trương Dịch giữ im lặng và chỉ nhắc đến dự án điện thoại một cách qua loa với giới truyền thông, trên thị trường lại tràn lan những tin tức tiêu cực về di động Kỳ Tích. Hôm nay có tin tức mới, tập đoàn Samsung đã từ chối cung cấp màn hình cho di động Kỳ Tích. Gì cơ? Không có màn hình của Samsung thì trải nghiệm thị giác sẽ kém đi nhiều. Trương Dịch không phải từng tuyên bố sẽ làm ra linh kiện đứng đầu sao? Nhưng giờ đến màn hình còn không có, thật sự khiến người ta thất vọng. Không chỉ vậy đâu, nghe nói nhiều nhà cung cấp linh kiện khác cũng từ chối hợp tác với di động Kỳ Tích. Lý do, họ cho rằng đây chỉ là một công ty mới hoàn toàn, không đủ năng lực thực sự. Chậc, tuần sau họp báo rồi, mà giờ chỉ còn một tuần, lấy gì thay thế linh kiện đây? Đúng vậy, đến giờ chúng ta vẫn chẳng có một chút thông tin cụ thể nào về chiếc điện thoại này. Các công ty khác khi ra mắt sản phẩm mới đều để lộ chút tin tức để tạo hứng thú cho người tiêu dùng. Nhưng dự án này lại kín như bưng, mọi người không cảm thấy quá bí ẩn sao? Có khi nào đây lại là một ô tô hàng quá thứ hai không? Chỉ là chiêu trò để thu hút đầu tư mà thôi. Ô tô hàng quá là cái tên từng gây náo loạn thị trường, nhưng rốt cuộc chỉ là vỏ bọc để tăng giá cổ phiếu. Suốt 5 năm, công ty không ra mắt bất kỳ chiếc xe nào. Những nghi ngờ và suy đoán tiêu cực lan tràn trên mạng xã hội và các diễn đàn. Tuy nhiên, điều khiến dư luận phân vân là đây không phải công ty vô danh nào khác mà là Trương Dịch, người được mệnh danh là thiên tài công nghệ. Nếu ngay cả hắn cũng chơi chiêu trò này, điều đó sẽ khiến rất nhiều người hâm mộ mất niềm tin. Không thể nào, Trương Dịch không giống loại người như vậy. Đúng rồi, anh ấy là người từng thay đổi cả ngành công nghiệp chip và công nghệ in ấn. Làm sao có thể hạ thấp bản thân chỉ để lừa tiền? Dẫu vậy, nghi ngờ vẫn tồn tại. Nhiều người quyết định sẽ chờ đến tuần sau, khi buổi họp báo ra mắt sản phẩm của di động Kỳ Tích được tổ chức. Lúc đó, mọi thứ sẽ sáng tỏ. Trong khi tất cả mọi người bàn tán sôi nổi, Trương Dịch vẫn ung dung chuẩn bị cho ngày ra mắt sản phẩm. Tại các nhà máy nội địa, hệ thống robot hoạt động hết công suất, từng chiếc điện thoại được lắp ráp bằng các linh kiện do chính Trương Dịch phát triển. Mỗi bước trong kế hoạch đều đang diễn ra chính xác như những gì hắn đã tính toán.
Thế giới sẽ sớm chứng kiến sự ra đời của một sản phẩm làm thay đổi cục diện ngành công nghiệp điện thoại di động, và đó chính là di động kỳ tích. Từ sự hưng phấn ban đầu, cảm xúc của phần lớn mọi người dần chuyển thành lo lắng. Họ sợ rằng hình tượng của Trương Dịch, một thiên tài kinh doanh, một tượng đài trong ngành công nghệ, sẽ sụp đổ. Tuy nhiên, cả tập đoàn Thịnh Thế lẫn công nghệ búa rìu dường như hoàn toàn phớt lờ những tin đồn lan truyền ngoài kia. Họ tiếp tục tập trung vào kế hoạch của mình, gửi thư mời đến toàn bộ các hãng sản xuất điện thoại lớn trên thế giới để tham gia buổi họp báo. Ngay cả Đái Sâm, người từng có mâu thuẫn với Trương Dịch, cũng nhận được thư mời. Ha ha, đây là đang cố ý thị uy với tôi sao? Đái Sâm nhìn thư mời trên màn hình máy tính, nhếch mép cười lạnh. Được thôi, tôi nhất định sẽ đến, để xem khi không có màn hình của Samsung và các linh kiện quan trọng khác, bọn họ lấy gì để đánh lừa người tiêu dùng. Ông ta gõ nhanh dòng phản hồi trên bàn phím, đến lúc đó tôi nhất định sẽ góp mặt. Sau đó, ông ta thoải mái dựa lưng vào sofa, chờ đợi xem vở kịch lớn mà anh nghĩ sẽ là ngày tàn của Trương Dịch. Với Đái Sâm, bất cứ ai dám chắn đường làm ăn của ông ta đều là kẻ thù không đội trời chung. Ngoài các đối tác trong ngành, không ít các nhân vật có ảnh hưởng lớn trong lĩnh vực công nghệ trên thế giới, những người nổi tiếng cũng nhận được lời mời tham dự buổi họp báo. Buổi họp báo dự kiến được tổ chức tại sân vận động trong nhà cầu vồng ở Thượng Hải, một địa điểm với sức chứa lên tới 30.000 người. Trương Dịch không hề che giấu tham vọng của mình. Hắn muốn lấp đầy từng chỗ ngồi trong sân vận động này, để tất cả đều chứng kiến bước đầu tiên của hắn trong hành trình chiếm lĩnh thị trường toàn cầu. Không ai biết chính xác dã tâm của Trương Dịch lớn đến mức nào. Đối với hắn, điện thoại không phải là đích đến, mà chỉ là khởi đầu cho cả một hệ sinh thái công nghệ trong tương lai. Những mâu thuẫn và địch ý mà các hãng điện thoại dành cho Trương Dịch, trong mắt hắn, đều trở nên buồn cười. Bởi họ không hề nhận ra rằng, trong con mắt của Trương Dịch, họ chỉ là những vật hy sinh trên con đường hắn tiến tới thành công. Chiếc tàu sân bay mang tên Tập đoàn Thịnh Thế đã ra khơi. Con tàu này không cần quan tâm mình đã nghiền nát bao nhiêu công ty nhỏ bé trên đường đi. Và các thương hiệu điện thoại hiện tại, sớm muộn gì cũng sẽ bị Trương Dịch vượt qua và để lại phía sau. Một tuần trôi qua nhanh chóng. Cuối cùng, ngày mà cả thế giới chờ đợi cũng đã tới. Di động kỳ tích, sản phẩm đã khiến mọi người xôn xao suốt 2 tháng qua, sắp chính thức ra mắt tại sân vận động trong nhà cầu vồng, Thượng Hải. 30.000 khách mời đặc biệt và những người trúng vé may mắn đã có mặt tại hiện trường. Không khí trong sân vận động ồn ào, náo nhiệt như một buổi biểu diễn cá nhân của siêu sao thế giới. Lão La, tổng giám đốc công nghệ búa rìu, cùng các nhân viên của tập đoàn Thịnh Thế và bộ phận hành chính đã túc trực tại hiện trường từ sớm để đảm bảo mọi thứ diễn ra suôn sẻ. Nhìn lượng khán giả khổng lồ cùng bầu không khí sôi động, Lão La lau mồ hôi trên trán, lòng vừa phấn khích vừa thấp thỏm. Thành bại nằm ở lần này, nếu thất bại, ít nhất phải mất thêm 5 năm nữa chúng ta mới có thể lấy lại danh tiếng. Ông TAS thầm cảm thán về sự điên cuồng của Trương Dịch. Vì không nắm được đầy đủ thông tin về di động kỳ tích, trong lòng Lão La vẫn còn lo lắng. Tuy nhiên, những gì Trương Dịch đã làm lại càng khiến ông ta không thể hiểu nổi. Hắn mời toàn bộ các nhà sản xuất điện thoại lớn trên thế giới, các nhân vật nổi tiếng trong và ngoài nước, thậm chí tổ chức phát sóng trực tiếp toàn cầu.